Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào cái phần đó là phần bút trong cái Photoshop của chúng ta nhá. Thì để muốn biết được cái điều này thì chúng ta sẽ tạo ra một cái khổ giấy mới đi từ những cái cơ bản để chúng ta hiểu về nó như thế nào. Sau đó thì chúng ta mới ứng dụng được. Ok, chúng ta sẽ tạo ra một khổ giấy mới. Ok, trong cái phần này thì mình sẽ để một cái khổ giấy rơi tầm khoảng 800. Một chiều mình sẽ để là 800. Và một chiều mình sẽ để là 150. Và tính theo đơn vị là pixel nha, các bạn nhớ nha. Được chưa? Ok, sau khi mà đã làm xong toàn bộ tất cả những tiêu chí từ trên xuống dưới thì các bạn sẽ tạo ra cho mình một cái khổ giấy như bình thường. Và lúc này thì khổ giấy đã được hình thành. Và cái công cụ bút của mình thì mình sẽ tạo ra phiên bản như sau, mình tích vào đây để cho nó hiển thị. Và nhớ là cái công cụ chúng ta mà khi hiển thị mà nó không đầy đủ như này thì các bạn sẽ chọn vào Windows, chọn vào Workspace và chúng ta chọn vào cái Encanto Default này, các bạn nhìn thấy chưa? Nếu mà các bạn dùng tính năng 3D thì nó tự khắc nó sẽ nhảy sang cái giao diện 3D cho các bạn. Còn nếu bình thường thì chúng ta sẽ dùng cái Classic Default này thì các bạn sẽ thích vào đây cho tôi. Nhìn chưa? Công cụ sẽ như này. Và cái bút B được ký hiệu là, các bạn nhớ nhá, bút của trong Photoshop được ký hiệu là chữ B. Và các bạn sẽ nhìn thấy đây là chữ B đây ạ. Nhìn chưa? Thích vào đây. Và trong quá trình khi mà các bạn làm xong thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi nhá. Ví dụ tôi chọn bút B và tất nhiên chúng ta hãy chọn cho nó một cái màu sắc nó phù hợp. Ví dụ tôi chọn vào một cái màu xanh. Được chưa? Chọn cái màu xanh. Và sau khi chọn bút xong thì các bạn để ý cho tôi là ở thanh thuộc tính ngang của chúng ta nó có thuộc tính như sau. Thứ nhất là thuộc tính của đầu bút. Nhìn chưa? Các bạn sổ xuống các bạn có thể nhìn rất là nhiều thể loại đầu bút khác nhau. Rất nhiều loại bút khác nhau. Và tiếp theo nữa thì sau khi mà chúng ta đã hiểu về cái bút này thì ở trong cái bút này nó có hai phần cho các bạn, đó là phần size chính là độ to nhỏ của đầu bút. Có nghĩa khi tích vào đây bạn muốn cho cái đầu bút nó to lên thì bạn tích vào đây, bạn kéo này lên thì tự khắc đầu bút nó to lên, và kéo này xuống dưới thì nó thì nhỏ đi. Nhìn thấy không ạ? Đó, to lên và nhỏ đi. Và tất nhiên là to lên và nhỏ đi đấy thì chúng ta sẽ bôi nó ra thôi. Và nguyên tắc thì cứ đập ra một layer mới đã và chúng ta bôi. Các bạn sẽ nhìn thấy là khi tôi bôi như này, tại vì cái đầu bút tôi là đầu bút mềm nên chính vì vậy mà các bạn sẽ nhìn thấy rằng là cái đầu bút tôi tô đến đâu thì hình nó sẽ nhoẻn đấy. Nhìn thấy chưa? Tô đến đâu nhoẻn đấy. Còn trường hợp thứ hai nữa là gì? Khi bạn sổ xuống thì ở đây nó có đầu bút cứng hơn, các bạn thích vào đây thì bạn sẽ tô như này thì nó sẽ cứng hơn, nó không nhòe mềm vào nền nữa. Thì tùy thuộc theo cái ứng dụng của các bạn mà các bạn có thể chọn là bút cứng hay bút mềm tùy thuộc vào cái này nhá. Rồi, phần thứ hai nữa là các bạn sẽ nhìn thấy cái đầu bút của tôi là gì? Size chính là phần to nhỏ của đầu bút, nhưng phần phía dưới của chúng ta thì lại là cái gì ạ? Chính là độ hard disk, chính là độ mềm và độ cứng. Độ mềm và độ cứng của đầu bút của chúng ta. Đó, các bạn kéo về không như này thì ngay tức nó sẽ mềm, nhưng mà khi bạn đẩy cái này lên 100 thì nó lại là cứng. Đó, vậy thì các bạn nhớ nha, cái gì lúc nào dùng đầu bút mềm và cái gì lúc nào dùng đầu bút cứng thì đấy là việc của chúng ta. Chúng ta phải tư duy ra và chúng ta sẽ biến. Vậy thì sau khi mà chúng ta đã hiểu về bản chất rồi thì bây giờ chúng ta làm bằng cách nào? Các bạn nhìn này, để muốn điều chỉnh đầu bút của chúng ta to nhỏ, các bạn sẽ có những cái cách như sau. Một là bạn sẽ điều khiển trên thanh thuộc tính của tôi. Được chưa? Kéo, đánh công số, tùy các bạn. Loại thứ hai là bạn sẽ chuột phải thẳng vào màn hình thì tự khắc nó ra cái đầu bút này cho các bạn. Bạn kéo sang trái, kéo sang phải nó cũng tiện hơn. Chuột phải này, nhìn chưa? Chuột phải này, nhìn chưa? Đấy. Rồi tiếp theo, cái giá trị đầu bút của chúng ta còn có cái gì nữa? Chúng ta sẽ ấn chặt vào phím Alt trên bàn phím của các bạn và ấn chuột phải, kéo sang phải và kéo sang trái. Nhìn nha, kéo sang phải và kéo sang trái. Kéo sang phải là to và kéo sang trái là nhỏ. Nhá. Giữ phím Alt, giữ chặt phím Alt, ấn chặt chuột phải, kéo chuột sang phải rồi kéo chuột sang trái thì mới được như này. Nhìn chưa? Đó, kéo chuột sang trái. Đó. Tiếp theo, cái giá trị của chúng ta là chúng ta có thể điều chỉnh cái đầu bút của chúng ta nó cứng hay mềm, nó tùy thuộc vào cái gì nữa. Chúng ta giữ chặt phím Alt, chúng ta kéo sang phải là to, kéo sang trái là nhỏ. Nhưng mà đẩy lên trên thì là mềm và kéo xuống dưới thì lại là cứng. Lên trên xuống dưới nha, giữ chặt chuột đấy, lên trên xuống dưới thì nó lại là cứng và mềm cho các bạn. Nhìn chưa? Và lúc này tô rất là dễ dàng cho nó. Đó, xong.
Ok, sau khi mà đã hiểu được bản chất của cái đầu bút rồi thì bây giờ các bạn sẽ đi đến cái phần tiếp theo nữa là trong cái đầu bút của chúng ta nó có phần chế độ hòa trộn này. Nhìn chưa? Và tiếp theo là opacity này. Tiếp theo cái độ follow của chúng ta là sẽ là 100% và smooth là như này. Thì tất cả những cái thông số này nó là mặc định. Các bạn nhớ nhá, thông số là mặc định. Và các bạn nhớ là nếu trong trường hợp khi bạn dùng cái bút của chúng ta mà không ra hiệu ứng thì bạn sẽ phải kiểm tra ngay cho tôi. Thứ nhất là mặt nạ. Thứ hai đúng layer chưa? Thứ ba là chúng ta xem là thuộc tính hòa trộn của nó có vấn đề gì không. Có nghĩa là khi sử dụng mà không được thì phải đặt ra câu hỏi chỉ có mấy cái thứ này thôi. Nên là chúng ta phải kiểm tra lại ngay. Chứ không phải tự nhiên là cứ dùng không được và thấy không hiểu sao em dùng không được. Đấy mới gọi là hiểu bản chất đấy nha. Rồi ok, sau khi mà đã hiểu được bản chất như vậy thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái thuộc tính tiếp theo nữa là các bạn sẽ nhìn thấy trong tất cả những cái đầu bút này thì các bạn nhìn thấy trong cái bánh răng của chúng ta ở đây nó còn có cả độ xoay này. Các bạn nhìn thấy xoay đầu bút đi, kéo bẹt đầu bút lại, nhìn thấy chưa? Đấy thì tùy thuộc, như bình thường thì tôi xoay để như thế này 100% luôn. Xoay thì theo hướng của nó. Ví dụ sau này mình có đầu bút là những cái đối tượng khác thì các bạn có thể dùng chiêu thức nhảy nhá. Rồi tiếp theo, bây giờ thì các bạn sẽ nhìn trên một cái bánh răng của tôi. Thì cái bánh răng này chính là phần cài đặt của đầu bút của chúng ta. Và chắc chắn là khi bạn tích vào đây thì ở đây nó sẽ có cái khuôn mà các bạn cần để ý cho tôi, đó là khuôn này. Đây là hiển thị đầu bút của chúng ta. Thì tôi chỉ để tip bút thôi nhá. Được chưa? Còn cái bút chốc này và bút nêm này tôi bỏ đi. Được chưa? Tôi chỉ để bút tip thôi. Được chưa? Và tiếp theo cái phần thứ hai nữa rồi các bạn là bạn kéo xuống phần phía dưới nữa thì ở đây nó sẽ có một cái import đầu bút vào. Cái này là lấy đầu bút vào đấy ạ. Tại sao lấy đầu bút? Bởi vì là chúng ta được đi xin một cái đầu bút rất hay. Chúng ta đi kiếm một cái đầu bút rất hay thì chúng ta lấy vào bằng cách nào? Thì ở đây chính là import đầu bút đấy. Hồi xưa người ta có not đầu bút thì bây giờ là import nhé. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, và lúc này thì chúng ta ấn vào import nhá, như này. Và sau khi import xong thì các bạn sẽ nhớ là tôi đang ở nội dung đồ họa và tôi có một cái bút tên là G. Nha, tôi sẽ ấn vào G cho các bạn. Nội dung đồ họa và chúng ta ấn vào phím G trên bàn phím, nhìn thấy bàn G trên bàn phím chưa? Nó sẽ có cái tên đuôi là ABR. Đây là đuôi của cái bút của chúng ta. Và sau khi chọn xong thì bạn ấn nát vào. Thế là tự khắc nó đã có rồi nên nó sẽ báo hiệu như vậy nhé. Các bạn nhìn này, ở đây thì tôi đã có bút G của tôi đây. Bút G tôi nhìn thấy không? 2 lần này. Đó, ok, hiểu cái này chưa? Rồi chúng ta có thể chọn thẳng vào đầu bút đó và chúng ta có thể ấn nút đen cái group đi. Có nghĩa là chúng ta không muốn dùng nó nữa. Bởi vì là khi nát vào thì nhớ một điều rằng máy của chúng ta sẽ nặng đấy nhá. Chứ không phải là nhẹ đâu ạ. Nên là không phải cái gì mình đưa vào đâu nhá. Ok, tôi sẽ ấn vào đen như này. Thì lúc này tôi ấn ok thì lúc này nó chỉ còn một cái thôi. Nhìn thấy chưa? Tiếp theo này, sau khi mà tôi đã có cái này xong thì ở đây nó có một cái biểu tượng là new cái đầu bút chúng ta đây ạ. Các bạn nhìn thấy export chưa? Và sau khi export xong thì các bạn sẽ để ra một cái tên này để mang cho ai. Ví dụ như là bạn của mình xin thì mình có thể cho, hoặc là mình tự tạo ra những cái đầu bút xong mình đi bán. Đấy, nó có rất nhiều chiêu thức. Có nghĩa là bản thân thì có những người thì không làm ra đầu bút, nhưng lại có những người là chuyên gia sưu tầm cái đầu bút đấy rất là đẹp, rất là hữu dụng trên thị trường, xong là mang về đi bán. Đúng không ạ? Bởi vì mình có công mà em. Và tất nhiên ở đây nó có rất nhiều yếu tố cho các bạn. Bạn chỉ cần đánh một cái tên, thế là bạn xếp lại là bạn nó có một cái tên mới. Hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì sau khi mà đã hiểu về đầu bút toàn bộ tất cả tiêu chí rồi thì bây giờ chúng ta sẽ có những cái đầu bút như sau. Nát đầu bút đã có rồi, chúng ta sẽ lấy đầu bút rồi, hiển thị đầu bút rồi, to nhỏ đầu bút rồi, đúng không ạ? Và bây giờ thì tôi sẽ dạy cho bạn về cái chiêu thức gọi là ứng dụng cho thiết kế của chúng ta. Các bạn ghi đi cách ứng dụng cho đầu bút, làm thay đổi hình ảnh cho chúng ta. Ctrl O. Lúc này thì các bạn sẽ chọn đến ổ E cho tôi và chọn vào thư viện ảnh. Và sau khi chọn thư viện ảnh thì tôi sẽ chọn đến một cái từ gọi là thiên nhiên. Và sau khi tôi chọn thiên nhiên xong thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là tôi sẽ chọn vào đây. Ok. Đây là một trong những cái tấm ảnh. Các bạn lưu ý rằng là có rất nhiều người làm cho ảnh du lịch. Và du lịch thì ảnh của chúng ta rất là, đôi lúc chụp thực tế thì nó sẽ không được đẹp.
bây giờ làm thế nào để cho nó đẹp hơn? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi nhá. Nguyên tắc này, chúng ta hiểu về hòa trộn, chúng ta được quyền thay màu đối tượng. Đây, tôi lập ra một name mới. Và sau khi đã có name mới xong thì các bạn lưu ý cho tôi là tôi dùng một cái bút B, và cái bút B này là bút B đầu nhòe, nhìn nhá, tôi ấn đầu nhòe đấy. Và tôi sẽ chọn một cái màu y ngắn, tôi chỉ thẳng vào đây này, nhìn thấy chưa? Tôi chỉ thẳng vào đây. Nhìn nhá, tôi chỉ thẳng vào những cái vị trí này, được chưa? Sau đó việc còn lại của chúng ta dùng bút B và chúng ta tô lên, nhìn thấy tô chưa? Các bạn nhìn thấy tôi không? Và tất nhiên là trong cái vấn đề tô nha, thì ở đây là người ta sẽ có giá trị như sau. Ví dụ bạn chọn overlay, các bạn nhìn overlay chưa? Màu này, nhìn này, tô này, nhìn thấy chưa? Các bạn có thấy màu tôi sẽ nhuốm màu của cái mà tôi mong muốn ở chỗ này chưa? Ok, tôi sổ xuống, tôi có thể chọn một cái màu khác, bởi vì những cái đây là những cái thuộc tính mà chúng ta bắt buộc về để chúng ta sau này tự điều chỉnh về ảnh. Nhìn thấy tươi chưa? Lá có thể tươi. Tất nhiên là tô thì cũng phải chia ra các cấp độ khác nhau, rồi opacity khác nhau, làm sao cho nó phù hợp, đúng không? Ok, tôi kéo ở đây màu tươi hơn. Ok, tiếp theo tôi sẽ chọn vào đây là một màu khác, được chưa? Và lúc này tôi tô xong cái này được không ạ? Các bạn thấy không? Đấy, tô vào đây, tô vào đây. Tất nhiên trong quá trình khi nạp thì các bạn hãy giảm cho tôi những cái độ opacity để tôi tô vừa thôi. Tô vừa, tô ít thì lại khác nhá. Thấy chưa? Muốn giống hay muốn xanh hay như thế nào đấy là việc của mình thôi ạ. Và tất nhiên là tôi đã tô xong cho các bạn nhìn rồi đấy ạ. Ví dụ cái chỗ này thì các bạn có thể dùng phím Y ngắn, bạn chỉ vào đây, bạn lấy một cái biểu tượng tô này này, bạn lập ra một layer mới. Sau đó lại dùng bút B lại tô như bình thường. Và khi tô thì nhớ là chúng ta chọn vào overlay hoặc shortline, nhìn thấy chưa? Muốn hơi vàng hơn thì tôi sẽ kéo vàng như này, tôi kéo đây. Có nhìn thấy gỗ tôi chưa? Có nghĩa là đây là một trong những phương pháp là nền liền, có nghĩa là bạn thích màu như thế nào thì bạn sẽ cho màu vào như vậy. Bạn được quyền kéo màu, bạn được quyền mong muốn cái màu đó là vị trí ra sao. Thậm chí bạn muốn ánh tím, ok, chọn vào ánh tím. Và sau khi đã có tím xong thì chúng ta lập ra một name mới, chúng ta chỉ việc tô ở đây, đúng không? Nhìn thấy tôi chưa? Và tô như này thì chúng ta chỉ cần hòa trộn đó là short line thôi, màu của chúng ta sẽ ám tím chỗ này. Đấy, có nghĩa là cái sự mong muốn của các bạn nó đến đâu thì bạn sẽ làm được đến đấy, với những cái chiêu thức giống như vừa rồi chúng ta đang làm. Hiểu cái này chưa? Vậy thì đối với những cái ảnh mà du lịch thì thường khi người ta chụp thực tế thì màu nó sẽ không bao giờ được tươi đâu ạ. Nên buộc là phải được can thiệp bởi những cái tiêu chí như vừa rồi tôi vừa nói cho các bạn, đó là tích vào đây là xong. Được chưa? Ok, phần thứ hai nữa gì ạ? Chúng ta có thể tạo ra một cái không gian nó đẹp hơn. Bằng cách này chúng ta có thể dùng bút B và chúng ta nốt cái đầu bút vào. Thì các bạn nhìn đây, cái này tôi sẽ sổ xuống, và đây tôi có một cái bút tên là gọi là mây. Bút mây nhá, các bạn kéo xuống, ở đây nó có bút mây này. Nhìn chưa? Đây ạ, bút mây nhá. Chúng ta tích vào đây một cái. Chúng ta tích vào đây một cái, chúng ta tích vào đây một cái, chúng ta tích vào đây một cái. Ở đây nó có các dạng bút mây cho các bạn. Nhìn này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Nhìn chưa? Bút mây. Và bút mây này các bạn chỉ cần lập ra một layer mới cho tôi, và tất nhiên mây nó phải là màu trắng. Mây nó phải là 100%, và tôi không để bất cứ một thứ gì, tôi phóng to tới vào đây phân. Nhìn chưa? Có nghĩa là nó sẽ làm cho cái không gian cho nó đẹp hơn. Và cái mục đích là nhiều lúc khi mà các bạn quảng cáo cho sữa chua, hay là các bạn quảng cáo cho cái nước uống gì thiên nhiên ấy, bạn có thể tạo mây, sau đó tạo mấy cái lá vào trông nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Chứ không phải là chúng ta đi kiếm một cái mây, kiếm mây trên mạng rồi nó phải như này, nó bị nhiều mây quá cũng xấu. Các bạn hiểu không? Có nghĩa là cái này nó mây ít thôi thì nó trông lại rất là quý. Nên chính vì vậy mà chúng ta có rất là nhiều loại mây khác nhau. Ok, các bạn sẽ nhìn vào đây, mây của tôi đây. Nhìn chưa? Tích vào đây phân. Đấy, mây. Vậy thì cái mây này nó làm từ đâu ạ? Vậy thì chính là cái này, nó chính là người ta tạo bút bằng chính mây đấy. Người ta tạo đầu bút bằng mây thì làm được cái này nhá. Còn sau này đối với những người vẽ chuyên nghiệp thì người ta làm những cái poster cho game các thứ, thì tất nhiên bút mây, bút cỏ, bút nước các thứ là nó có hết, nó không có thiếu một cái gì hết. Nên các bạn về nhà các bạn chỉ cần tìm cho tôi cái đuôi vừa rồi ấy, các bạn nhìn không? ABR, nên là các bạn sẽ thấy là nó sẽ rất là nhiều loại đuôi. Và sau khi tích vào đây thì các bạn có thấy là tôi đã có một cái bầu trời trông rất là trong xanh, và tôi đã làm cho thiết kế của tôi nó có thể được hơn. Bạn có thể chụp ảnh cái đám cưới, bạn cho mây vào trông nó hay không, đúng không? Hoặc là các bạn có thấy là khi mà chúng ta tạo nên bầu trời nó u ám không mây, thì bây giờ chúng ta có thể tạo mây tạo trời được không? Đó, ok. Phần thứ hai,
Tôi sẽ đi đến cái phần thứ hai cho các bạn, đó là gì ạ? Đó là tạo về biểu tượng cho tuyết rơi. Hôm nay tôi sẽ dạy cho bạn về cài đặt nha. Các bạn ghi đi cách cài đặt với tuyết rơi như sau. Chúng ta chọn vào bút B và chúng ta tích vào đây. Được chưa? Nào, để muốn chọn tuyết rơi thì các bạn nhớ cho tôi ở đây nhá. Chúng ta sẽ đi vào phần cài đặt. Bước 1, bạn sẽ chọn một cái đầu bút thường cho tôi. Được chưa? Mà đã là bông tuyết thì nó sẽ phải là đầu bút nha. Tôi sẽ cho đầu bút nó thu nhỏ xuống. Nhìn nha, thu nhỏ xuống nhá. Ví dụ đây là một bông tuyết. Và đã là bông tuyết thì các bạn thấy rằng là cái tuyết này của chúng ta là rõ hay là mờ, cứng hay mềm. Thì cái này nó đang bị cứng quá. Bạn sẽ phải chỉnh cái đầu bút nó mềm lại. Nhìn thấy chưa? Chỉnh lại mềm nữa. Nhìn không ạ? Và chúng ta có thể chỉnh cho nó mềm nữa. Được chưa? Để muốn chỉnh được cái thuộc tính của đầu bút này thì chúng ta làm bằng cách nào? Đó là chúng ta dùng bút B. Bước thứ hai là các bạn sẽ ấn vào bảng setting cho tôi, đó là cài đặt, đó là F5. Chúng ta chọn vào Windows và chúng ta chọn vào F5 là cài đặt đầu bút. Tôi dạy bạn lát rồi nhá. Bây giờ tôi sẽ dạy bạn cài đặt nhá. Nào, cài đặt đầu bút. Và khi tích vào cài đặt đầu bút thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó sẽ có cái thuộc tính cho các bạn. Thuộc tính như này nhá, bên tay trái của các bạn này. Các bạn nhìn chưa? Cái spacing này là chính là giãn cách giữa các đầu bút. Ví dụ bạn tích vào đây, kéo đây thì có phải các đầu bút nó sẽ xa dần nha. Cái này để làm gì ạ? Ví dụ bạn nào mà đã làm về thiết kế cho sinh nhật thì người ta có thể vẽ như này đúng không ạ? Đúng không? Đấy, cái vấn đề đấy. Các bạn có thể làm đèn chạy không ạ? Hay là bạn có thể vẽ mùng 8 tháng 3 như này được không em? Được không ạ? Hay là bạn có thể ghi một cái chữ được không ạ? Đấy, ghi chữ được không ạ? Nhưng mà các bạn có thấy rằng là chúng ta đang tạo bằng những hình gì? Những hình chấm đấy, đúng không ạ? Rồi tiếp theo. Phần thứ hai, các bạn sẽ ấn F5 cho tôi. Thì cái phần F5 này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ có cái thuộc tính là một là điều chỉnh các cấp độ hạt gần xa. Là cái này. Nhìn thấy chưa? Harddisk các bạn biết rồi. Độ to nhỏ các bạn biết rồi. Được chưa? To nhỏ này, cứng mềm này. Rồi, tiếp theo bây giờ bạn sẽ chọn vào cái thuộc tính đầu tiên của các bạn, đó là ấn vào Shape Dynamic. Nhìn thấy Shape Dynamic chưa? Đây là một trong những thuộc tính và nó có phần Size Jitter, chính là phần chỉnh to nhỏ một cách ngẫu nhiên. Các bạn có thể cầm cái kéo phát lên đây, phát tự khắc là được luôn. Nhìn thấy không? Tự nhiên có to nhỏ nên là bạn vẽ ra, các bạn có thấy to nhỏ chưa? Đấy, to nhỏ có nha. Ấn vào Shape Dynamic và nhớ là phải tích vào phần màu ghi, không phải là tích vào phần đầu này đâu nhá. Tôi nói cho các bạn biết rồi đấy. Không để có nhiều bạn bảo em tích vào đây em không có thông số của thầy. Được chưa? Rồi, và sau khi tích xong đây thì chúng ta sẽ có cái phần scanning chỗ này các bạn tích vào đây cho tôi một lần nữa. Thì đây chính là phần bay lên trên, bay xuống dưới, có nghĩa là lan tỏa ra trên một trục đường ấy. Thì các bạn nhìn này, cầm cái kéo phát ra tự khắc nó lan tỏa ra. Nhìn chưa? Đó. Và sau khi lan tỏa xong thì bây giờ tiếp tục đến phần thứ hai nữa là các bạn sẽ nhìn thấy phần transfer. Transfer chính là tạo ra độ xa gần. Còn cái này là lan tỏa bay lên trên, bay xuống dưới nhá. Nào, xa gần tích vào đây. Có độ xa, độ gần thì chính phần này. Transfer, opacity, jitter chúng ta kéo đến đây. Nó sẽ có xa gần, nó có những cái tuyết rơi xa, tuyết rơi gần. Gần thì rõ và xa thì mờ. Đó, thế rồi. Và sau khi đã làm xong tiêu chí thì việc còn lại của các bạn chỉ việc rắc thôi. Các bạn có nhìn không? Ok. Đấy, các bạn rắc thế nào tùy các bạn thôi. Được chưa? Đấy, đã xong. Và tất nhiên là với những chiêu thức này người ta có thể thu nhỏ cái đầu bút xuống, người ta có thể vẽ như này được không ạ? Nhìn này, vẽ những cái hạt sao xa như này thì người ta đã chuyên nghiệp lắm rồi, nhìn chưa? Vẽ càng nhiều thì nó lại càng ra nhá. Nhìn chưa? Đó. Thấy chưa? Đấy là những cái biểu tượng mà của chúng ta có thể làm được. Vậy thì với những tiêu chí đấy, sau khi làm xong thì bạn có thể cho bút chạy theo đường dẫn được nhá. Nào các bạn nhìn này, ứng dụng thứ nhất là làm tuyết rơi tôi đã làm xong. Còn thứ hai bây giờ chúng ta sẽ làm cho ánh sáng lấp lánh quay bay xung quanh.
bạn ghi đi ánh sáng lấp lánh bay xung quanh sản phẩm của chúng ta. Chúng ta sẽ kéo chuột xuống và chúng ta tìm đến một cái nơi gọi là mỹ phẩm. Các bạn có thể chọn nước hoa cũng được. Tóm lại thế. Sau khi chọn nước hoa xong thì các bạn sẽ phải chọn đến sản phẩm. Và sau khi chọn sản phẩm xong thì các bạn chỉ cần chọn đây. Nhìn thấy không ạ? Không thấy một cái ảnh nào đẹp lắm. Chúng ta back lại. Chọn ảnh cũng phải đẹp nhá. Thì mình làm nó mới đẹp được. Chứ chọn ảnh nhưng mà xấu thì chúng ta không nói chuyện được ấy. Các bạn hiểu không? Ok, tôi tích vào đây một cái đi. Đó, các bạn có nhìn thấy cái hình này chưa? Và nhiệm vụ của chúng ta bây giờ làm thế nào để chúng ta có thể làm được cái biểu tượng ví dụ rắc nhài này, nhìn thấy chưa? Thấy không? Nhìn thấy không? Nó sẽ bay xung quanh cho chúng ta và tất nhiên nó sẽ có cái phần tối nhảy đúng không? Nhìn chưa? Rồi, nhưng mà trước khi làm điều đấy thì bây giờ tôi sẽ phóng to cho các bạn xem nhá. Tôi phóng to nhảy đúng không? Cái này sẽ nhảy đúng không em? Thì trước khi làm đấy tôi sẽ ấn F5 để tôi điều chỉnh lại cho các bạn xem. Nhìn đây chưa? Cái bay lên trên bay xuống dưới thì tôi sẽ cho nó vừa thôi. Bởi vì là tôi không muốn rằng nó đi quá xa cái trục của tôi. Nhìn thấy chưa? Phần thứ hai nữa là sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta làm tiếp tục một công đoạn nữa nhá. Các bạn nhìn này. Lập ra một layer mới. Bước số 2 bình thường thì các bạn biết là để nó tạo ra đối tượng phát sáng người ta phải chuột phải chọn vào Blending Option. Nhớ Blending Option chưa? Và trong cái phần Blending Option thì nó có một cái thuộc tính đó là sẽ bỏ cái phần màu đen nền. Còn nhớ cái phần mà đồng chí mặt sắt không? Làm phát sáng không? Thì cái này là chuyên gia làm những hệ thống phát sáng của đối tượng đây. Và lúc này các bạn phải chọn vào cái gì ạ? Color đúng không? Được chưa? Và sau khi đã chọn thuộc tính xong thì việc còn lại các bạn cài đặt rồi thì các bạn chỉ việc vẩy ra thôi. Các bạn nhìn này, bây giờ cái hạt của chúng ta nó theo kiểu lấp lánh này, không phải lúc nào nó cũng xuất hiện như này. Đi qua những cái chỗ này thì nó sẽ như này. Nhìn chưa? Được chưa? Và các bạn sẽ thấy rằng là nếu mà chúng ta chọn đi qua như này mà chúng ta lại là nó là màu trắng thì các bạn có thấy nó có hình không? Nên người ta mới sinh ra cái trò là lập ra một layer mới và tôi sẽ chọn cho nó một cái màu đó là có thể là màu gì? Màu vàng được không ạ? Đổ màu bằng lệnh gì? An đen. Và chọn vào Ctrl Alt G thì có phải chui vào, có phải là cái này không em? Nhìn thấy cái hạt này chưa? Và tất nhiên sau khi đã có hạt to xong thì chúng ta sẽ thu nhỏ hạt lại. Tôi sẽ vẩy tiếp tục cho các bạn xem này. Tôi tích vào đây tôi vẩy như này đúng không ạ? Các bạn có thấy là tôi sẽ có một vài cây hạt nhỏ nhỏ xíu chỗ này không? Làm cái này ấy, phải ngồi kỹ bởi vì vậy thì cái sản phẩm của em mới trông mới chuyên nghiệp được. Nhìn thấy tôi vẩy chưa? Ok. Đó. Đấy nha. Và sau khi đã làm xong thì tất nhiên cái ảnh này của các bạn sẽ phải được nhân lên làm 2 bằng Ctrl G, sau đó để hòa trộn soft line là để làm cho màu nó trong hơn. Được chưa? Hoặc là chọn vào phần overlay, nhìn thấy chưa? Màu tươi lên, đấy là chuyện đương nhiên rồi. Đấy, thì đây là những cái vị trí mà các bạn có thể thực hiện cái vấn đề ánh sáng cho các bạn nhá, nhìn thấy chưa? Ví dụ trong trường hợp này bạn có thể sử dụng hệ thống color thì nó sẽ là như này này, nhìn thấy color chưa? Ấn vào color này. Đó. Đấy, sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn vẩy ra thôi. Phóng to lên, vẩy đi. Nhìn chưa? Nó sẽ màu vàng này, nó cứ vẩy xa, nó có xa gần này. Đấy nhá, Ctrl O. Rồi tiếp tục. Chúng ta sẽ làm ra những hạt sương mai ví dụ như này. Nếu cái này nó là màu vàng là nó không ra được cái tiêu chí đấy, nhưng ở đây nha, người ta có thể ứng dụng cho các bạn làm tia nắng mặt trời cho chúng ta bằng cách tích vào đây một lớp, nhìn thấy chưa? Bước 2 bạn hãy chọn cho tôi một cái màu trắng. Tiếp theo này, các bạn nhìn này. Có nhìn thấy vẽ này không? Sau khi vẽ xong thì các bạn hãy chọn cho tôi thuộc tính nhé, ở đây nhé, nhìn này. Đây là chấm chấm tôi vẽ ra, tôi sẽ chọn vào filter, chọn vào blur, chọn vào Gaussian blur đây ạ. Ví dụ như là Gaussian blur là mờ thì cái này các bạn sẽ chọn vào phần motion này. Thì các bạn có nhìn thấy là chéo theo chiều này chưa? Thì bây giờ các bạn chỉ cần chỉnh lại bên này thôi.
Nhìn này chưa? Và chúng ta tăng cái tốc độ lên để nó sẽ nhiều hơn, kéo nhiều hơn, xước nhiều hơn. Nhìn này chưa? Và sau khi đã có một cái rồi thì các bạn nhìn này, tôi có một cái này. Tôi có thể được quyền là Ctrl G lần thứ hai, tôi có hai cái, cơ ba. Nhìn thấy chưa? Nhìn thấy tạo tiếng chưa? Ok, sau khi đã chọn xong tôi sẽ lại ép nó thành một bằng Ctrl E. Và sau đó tôi lại dùng bút B và tôi lại tô tiếp vào, tôi tô lúc này tôi sẽ tô nó rõ hơn như này. Và thậm chí cái đầu bút lúc này thì tôi sẽ chỉnh cái headlit nó làm sao, tăng 100 để làm sao nó cứng nhảy được không ạ? Đây, nó sẽ cứng nhảy được không ạ? Để làm gì? Để tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi lại chọn vào tiếp tục. Có nghĩa là đây là thuộc tính tôi nhắc lại và tôi lại vẽ ra một vài chỗ như thế này. Tôi lại vẽ ra một vài chỗ như thế này, nhắc lại. Và tiếp theo tôi sẽ chọn filter và tôi chọn là Alt-F. Alt-F là nhắc lại cái lệnh mà filter mình vừa làm. Và tích vào đây như này thì tự khắc chúng ta có rồi. Nhìn thấy không? Các bạn có nhìn thấy cái này còn tí nắng mặt trời thôi chưa? Và lúc này tôi ấn vào Ctrl G làm lớp là có sẽ rõ hơn này. Và sau khi đã có cả hai tôi ấn vào Ctrl E. Thì bây giờ tôi bắt đầu mới thực hiện cái thao tác như sau cho các bạn nhìn này. Sau khi đã có màu trắng xong, tôi được quyền thay màu hoặc lá sẽ làm cho nó phát sáng bằng chuột phải, chọn vào biểu tượng lá Blending Option. Chúng ta bỏ thuộc tính Transparency Shape Layer đi và chọn thuộc tính là Color. Nhìn thấy màu chưa? Nhìn thấy không ạ? Ok, và sau khi đã chọn xong như này rồi thì buộc tôi sẽ chơi một cái trò như sau. Có nghĩa là cái tiêu chí của cái này nó phát sáng rồi. Tôi có thể sổ xuống và tôi kéo ở đây. Đó, nhìn thấy chưa? Rồi tiếp theo ở đây chỗ này lại tôi không muốn nó cứng như này thì tôi được quyền làm sao? Tích vào mặt nạ. Nhìn thấy mặt nạ chưa? Biết mặt nạ chưa? Mặt nạ này thì chúng ta đang dùng là mặt nạ màu trắng nên là chúng ta được quyền dùng bút màu đen để tô vào, nó sẽ mất đến đâu. Nên thường tôi sẽ ấn vào bút B và lúc này bút B của tôi thì tôi sẽ kéo xuống để 100, cũng nghĩa là bằng 0 như này thì cái độ nhòe, nhìn thấy chưa? Và lúc này sau khi đã nhòe xong thì tôi tô đến đâu mà mất đến đấy, nhìn này, tôi tô vào đây nhé, nhìn thấy chưa? À, chọn một cái đầu bút đúng nghĩa đi, được chưa? Tô vào đây này. Nào chúng ta sẽ nhìn thấy, chọn thuộc tính nhá, chúng ta sẽ tô đây. Đấy, quên mất, chúng ta sẽ chọn một cái đầu bút đây đi. Nhìn này, tô phát mất ngay này. Phóng to này, tô này. Nhìn chưa? Nhưng tô như này mất ngay thì nó sẽ bị cọc, nên là thường người ta sẽ phải từ tốn hơn bằng cách là nó giảm opacity, tôi tô dần này, mất dần này, chỗ này mờ dần này, nhìn thấy chưa? Thì như vậy thì nó mới chuyên nghiệp được, hiểu không ạ? Rồi tiếp theo, phần thứ hai của các bạn là gì? Lúc này chúng ta sẽ phải làm cho cái ánh nắng nó chiếu vào đây, nên là tôi sẽ đập ra một layer mới và tôi dùng bút B của tôi. Và lúc này bút B của tôi thì tôi sẽ dùng một cái bút nét mềm và tôi chỉ vào đây nhá, đúng chưa? Cái này thì tôi sẽ chọn một cái màu cam. Nào, chỉ vào đây một cái, 100% luôn, nhìn đó. Và sau khi đã có 100% xong rồi tôi ấn vào Ctrl T và tôi phóng to ra như này. Bạn biết tôi đặt vào đấy để làm gì không? Tôi làm mặt trời đấy, ánh nắng mặt trời đấy. Làm này rất là đơn giản, chỉ cần sổ phát xuống và chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh. Các bạn nhìn thấy trước sau này, nhìn thấy có ánh nắng chưa? Sau này bạn đi chụp mà bạn không biết làm như này thì hơi bị vất vả đấy nhá, tôi nói cho bạn biết thôi. Sau khi đã làm xong thì bây giờ việc còn lại của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ phải nhân bản cái lớp này lên làm 2, Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì như tôi đã nói các bạn biết rồi, đó là gì? Chúng ta có thể được quyền là chọn vào phương pháp đó là hòa trộn làm sáng ảnh, đúng không? Sáng ảnh chưa? Và sau khi làm sáng ảnh thì tôi bắt đầu dùng cái chiêu thức như sau là chuột phải chọn là Blending Option, và lúc này tôi sẽ loại trừ tất cả những cái ông này đi. Ví dụ ông tối này tôi sẽ loại trừ. Được chưa? Này, nhìn này. Ánh nắng đến đây rồi đúng không? Giờ giữ phím Alt tách này. Và lúc này sau khi làm xong rồi chúng ta kiểm tra trước sau. Nhìn chưa? Và khi kiểm tra trước sau này tôi được quyền làm sao ạ? Tôi tạo ra một cái mặt nạ cho chính cái ảnh mà vừa rồi ấy. Nhìn này, đoạn này mà, nhìn chưa? Và sau khi đoạn này xong thì đây là mặt nạ màu trắng nên nó xuất hiện hết. Nó có bao nhiêu cái sáng nó xuất hiện hết cho các bạn. Nhìn thấy chưa? Thì bây giờ tôi sẽ đảo ngược cái mặt nạ đen này. Tôi đảo ngược cái mặt nạ trắng thành mặt nạ đen bằng Ctrl Y. Đúng không? Và sau khi Ctrl Y xong thì bắt đầu chúng ta mới dùng cái công cụ đó là bút B.
Và bút bê lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn là màu trắng. Màu trắng là vẽ là hình đúng không? Và tất nhiên tôi vẽ đây này, nhìn này, tôi vẽ đây thì các bạn có nhìn thấy tự nhiên tôi sẽ nhấn nhé được cái này không ạ? Nhìn này của tôi chưa? Nhìn thấy cái chưa? Ánh sáng chiếu đây. Và thậm chí là khi mà tôi sẽ phóng to lên, tôi sẽ thu nhỏ lại như này, tôi sẽ phóng này, tôi sẽ đẩy cái này nó tươi lên, nhìn thấy chưa? Ok, tôi kéo này. Đây các bạn nhìn thấy cái chai của tôi chưa? Đó, nhìn thấy không ạ? Ok, các bạn lúc này thì các bạn đã nhìn thấy tôi đã tạo xong một sản phẩm nước hoa, và với cái cách thức vừa rồi là tạo ra tia mặt trời giống như vừa rồi cái bút mà chúng ta vừa làm đó, được không ạ? Ok, bây giờ thì tôi sẽ cho các bạn xem một cái chiêu thức nữa, đó là gì? Chúng ta tận dụng để làm một số sản phẩm như là nước uống, đó là chạy nước chạy xung quanh. Các bạn nghĩ đi. Lúc này chúng ta sẽ đi đến một cái thương hiệu như sau. Chúng ta tích vào đây một cái. Chúng ta sẽ chọn cho nó một cái thư viện ảnh. Sau khi tôi có thư viện ảnh xong thì tôi sẽ chọn cho các bạn đến một cái hình. Và các bạn tưởng tượng là đây, tôi sẽ chọn nước luôn. Sau khi nước xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi ví dụ chai Fanta hay là một cái chai gì đó tùy các bạn. Đây, tôi có thể chọn một cái chai Fanta hoặc là một chai nước cam hoặc là một cái gì đấy nha. Đây ví dụ. Và file này là file PNG nhé, các bạn nhớ nhá. Ctrl thứ hai. Lúc này các bạn sẽ tìm đến một cái chai nước cho tôi. Cái mặt nước chúng ta chọn như này. Đây mặt nước đấy. Nhiệm vụ thì rất là đơn giản, là chúng ta sẽ thực hiện một thao tác như sau, đó là dùng công cụ gì? Mở khóa là số 1 này. Bước 2 là chúng ta dùng công cụ C và chúng ta sẽ giữ phím An và chúng ta kéo đến đây. Thì tự khắc nó rỗng á. Nhìn đúng không? Bây giờ làm nào để tạo ra một cái bầu trời thì có phải tôi hỏi bạn, tôi lập ra một layer mới và tôi chỉ cần chọn đúng cái vị trí màu của thằng này thôi. Đúng chưa? Tôi đổ màu luôn. Thì cho xuống dưới tất cả thì có phải là tự chắc cái này nó chìm gần như vào nền chỗ này chưa? Đúng chưa? Còn nếu mà bạn nào mà muốn làm kỹ hơn thì ok, rất là đơn giản. Cho cái này xuống dưới một tí nhá, nhìn này. Tôi sẽ chọn cái background này, tôi dùng phím G. Để ý đoạn này này. Chúng ta chọn vào basic. Và chúng ta phải nhớ một điều rằng là tôi sẽ chọn vào đây và tôi chỉ vào màu đậm. Và bên này thì tôi sẽ chỉ vào đúng cái màu sáng. Tôi lấy hai tông màu và tất nhiên là sau khi lấy xong tôi kéo từ trên xuống dưới. Từ dưới lên trên, nhìn thấy chưa? Vậy thì từ trên xuống dưới như này thì nó sẽ có vẻ khớp nào như này không? Thì cái màu trên là đang hơi bị tối quá. Chúng ta được quyền thay đổi bằng cách là chúng ta sẽ chọn ra một cái màu tươi hơn. Được chưa? Đấy, thế thôi. Và sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ kéo từ trên xuống dưới như này thì có phải nó sẽ khớp đoạn giữa. Trên này hơi tối tí được rồi. Rồi, bây giờ làm thế nào để cái mặt nước này nó chuyển lên phần nền? Quá dễ. Bước 1 chọn loại hình. Được chưa? Bước 2 chọn mặt nạ. Bước 3 gradient đen trắng. Và chắc chắn phải là đen trắng rồi. Nên là cái câu chuyện đen trắng là gì? Đen là mất hình, ghi là mờ hình và trắng là còn hình. Nên các bạn sẽ cầm và bạn kéo cho tôi từ đây đến đây. Và tất nhiên trong quá trình khi kéo tôi sẽ kéo từ mép ảnh đổ lại. Các bạn nhìn thấy của tôi chưa? Thế xong rồi. Thế tự nhiên tôi có vừa mặt nước, tôi vừa có bầu trời rồi. Bây giờ việc còn lại của chúng ta gì? Lập ra một layer mới. Layer mới để làm gì? Để có một cái bút bê. Để có bút bê làm gì? Loát cái đầu bút vào. Và vừa rồi tôi vừa dạy cho bạn là bút mây đúng không? Ok, nên là quảng cáo cho nước uống hay cái gì đó thiên nhiên ấy, trà sữa, trà xiếc ấy, thì người ta dùng chiêu này. Các bạn chỉ cần làm khéo là các bạn sẽ nhìn thấy được điều này. Ok, tôi sẽ chọn vào cái bút mây. Xem là cái bút mây của chúng ta nó để đâu. Chúng ta kéo xuống. Đây, chúng ta kéo xuống một tí. Đây, bút mây của chúng ta rất là nhiều loại. Và lúc này chúng ta cho cái đầu bút nó to ra một tí bằng giữ phím N, tôi kéo đây. Kéo tí nữa, được chưa? Và đã là mây thì phải là màu trắng tinh, nên tôi sẽ kéo ở đây, tôi đặt đây. Bạn thấy không? Và cái background chúng ta đã hoàn thành xong được cái phần trang trí rồi ấy. Bây giờ việc còn lại của chúng ta là gì? Thêm mấy cái trà sữa, trà xiếc vào. Ok, cửa sổ E. Tôi sẽ chọn vào download, tôi sẽ chọn vào đồ ăn. Chúng ta ấn vào D đi ạ. Chúng ta chọn vào đồ ăn một tí. Trang sức, chân dung, ảnh đồ ăn,
Tôi còn chưa có trà sữa, trà xiếc các thứ này, ví dụ kem các thứ này các bạn có thể này, trà sữa này. Ok, chúng ta lăn chuột xem là còn có cái gì hay không. Phở, đồ uống, khập, kem ốc quế. Rồi, chúng ta back lại. Không thì chúng ta cho tạm cái chai đó vào. Tại vì cũng nhiều hình quá nên là cũng không biết chọn cái nào cũng được. Ok thôi tôi chọn trên vậy. Tiếp tục chọn cái này vậy. Chúng ta xem là bánh mì bột giặt, cho trà nước vào. Đây trà sữa của các bạn đây. Và tất nhiên là những cái này thì các bạn sẽ phải cắt ra nhá, bởi vì không cắt là chúng ta sẽ không làm được đẹp đâu ạ. Chúng ta phải cắt hết nó ra. Đây tôi sẽ chọn đến một cái hình. Đây ạ. Các bạn nhìn này chưa? Và lúc này chúng ta sẽ tích thẳng vào cái đối tượng của chúng ta. Ví dụ chọn một cái màu cho nó đẹp, một cái tôi tích vào đây. Sau khi chọn xong thì tôi sẽ đẩy sang cái phần thiết kế là Photoshop và tôi sẽ bật vào đây. File không biết có to không mà thấy quay kinh quá. Xem là sao có to không mà này. Chẳng nhẽ lại treo. Đó, tôi tạm thời tôi tắt bỏ cái này đi. Rồi bây giờ thì tôi sẽ đưa sang cái này, tôi tích vào đây xem là sao có to không. Bé mà đúng không? Không gì mà to lắm đâu. Thích bộ đôi hay là gì đó thì đây xem làm chuột rồi. Rồi ok, vậy thì lấy bộ đôi này đi. Đấy nhá, các bạn có hai cái, các bạn có thể cầm cả cái đối tượng này và bạn đưa thẳng vào Photoshop cho tôi. Và sau khi đưa số thì bạn buông tay ra thì nó sẽ được nhanh, không nền. Đấy, mày nè. Ok, và đã không có nền như này thì các bạn chỉ việc chuột phải chọn vào thẳng trực tiếp cho tôi và đưa sang cái file thiết kế của chúng ta thôi. Đâu rồi thiết kế chúng ta đâu? Đây, nhìn thấy chưa? Và lúc này sau khi đã làm xong thì chúng ta nhớ một điều rằng là trước khi đưa sang các bạn hãy chuột phải vào biểu tượng giúp tôi. Vậy đó. Và sau khi chọn vào thì chúng ta chọn vào Convert Smart Object. Tại sao phải chọn Convert Smart Object? Bởi vì là khi ấn vào Convert Smart Object này thì bạn phóng to thu nhỏ không bao giờ sao hết. Ví dụ thu nhỏ như này. Sau đó lại ấn vào Ctrl T xong rồi phóng to như này thì hình nó không bị thay đổi. Nhưng nếu mà trường hợp mà không convert nhá, nhìn này, Ctrl T này, bạn thu nhỏ lại xíu như này. Sau đó bạn ấn vào Ctrl T như này, bạn kéo lên như này thì hình chắc chắn nó sẽ bị mờ. Cô hiểu Convert Smart Object không? Gọi là giữ được cái định dạng của cái chất lượng hình ảnh của các bạn, nên thường thường là tôi hay làm cái Convert Smart Object đấy nha. Rồi, phần thứ hai tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ xuống và tôi đặt vào đây. Được chưa? Tiếp theo nữa là gì? Sau khi làm xong thì tôi sẽ bật luôn cái logo và tôi đặt luôn vào, được không ạ? Chúng ta sẽ bật thẳng logo vào. Ctrl A, chọn hết, Ctrl C, copy và sang file thiết kế thì Ctrl V. Lúc này thì Ctrl T của các bạn thu nhỏ lên phía đây và đặt thẳng ở vị trí của cái mây của các bạn. Nếu có lá cây thì hãy tách lá cây vào đây nhá, được chưa? Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ chọn đến một cửa sổ E. Chúng ta chọn đến phần tên là thư viện ảnh. Chúng ta chọn tên là nước. Và trong phần nước thì tôi sẽ lăn chuột xuống thì ở đây nó có lá cây này, nhìn thấy chưa? Lá cây này một này. Chúng ta có thể chọn những cái lá cây như thế này chẳng hạn. Ok, chúng ta kéo vào vị trí của Photoshop chúng ta làm. Nên là thường thường thiết kế cái này bao giờ cũng có mấy cái đồ như này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Cầm này. Chúng ta cầm thẳng trực tiếp nhá. Ví dụ trong trường này tôi sẽ tắt bỏ cái này đi. Không cần nữa. Cái này đúng không? Đúng chưa? Tôi sẽ chọn vào đây. Bỏ cái này đi. Tiếp theo các bạn sẽ chọn vào đây. Nhìn thấy lá cây chưa?
Chúng ta sẽ chọn được cái nát cây một tí, ví dụ như là Ctrl A, thích cái nát cây này thì ấn vào Ctrl A, chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của các bạn thì Ctrl V. Và lúc này các bạn sẽ đặt vào đây cho tôi và Ctrl T thu nhỏ lại như này. Đúng không ạ? Các bạn nhìn này chưa? Và trong trường hợp này sau khi làm xong thì các bạn biết là cái blending option của chúng ta nó có thuộc tính rồi đúng không? Chúng ta tích vào đây và loại trừ tất cả những cái ông tên gọi là màu đậm. Màu đậm thì có phải thằng này không ạ? Đúng chưa? Vậy thì nếu không phải màu đậm thì có thể làm bằng cách khác được không ạ? Nào, các bạn nhìn này chưa? Thì chúng ta cũng có một cái chiêu thức cho các bạn, đó là gì? Chúng ta có thể dùng bằng cái phương pháp như sau, đó là mặt nạ, hoặc là dùng mặt nạ như này này, gradient G kéo từ trên xuống dưới như này, từ dưới lên trên như này, được không ạ? Và sau khi tôi kéo như này xong nhé, nhìn đây kéo như này chưa? Thì chúng ta được quyền dùng bút B. Và bút B lúc này thì các bạn hãy chọn cho tôi thuộc tính là một cái bút. Nhớ nhé, làm đến đây thì có phải nó chỉ chuyển êm từ trên xuống dưới không? Hãy chọn một cái bút. Hãy chọn một cái bút như bình thường. Và sau khi đã có cái bút này xong thì tôi thu nhỏ đầu bút lại và nó có độ nhòe nhá. Nhìn thấy chưa? Nếu tôi tô cái này màu đen vào đây thì có phải mất hình không? Đúng không? Đấy, thì mình có thể tô như này này. Và tất nhiên khi tô mà muốn từ tốn hơn thì phải làm sao? Giảm opacity, tô dần, tô dần, tô dần. Hiểu cái này chưa? Đấy, nó là nền phụ mà, nên là mình có thể được quyền chọn lựa kiểu như thế này. Đấy, kiểu như vậy. Được chưa? Rồi, bây giờ thì sau khi đã có logo xong, tôi sẽ đặt logo lên phía này. Và logo có được quyền phát sáng không em? Logo phát sáng bằng cách nào? Thì đây, chuột phải vào, có thể nhân bản là một cái logo mới. Đổ màu bằng cách là khóa nền và đổ màu trắng luôn. Và sau khi đã màu trắng xong, tôi bỏ cái khóa nền ra. Tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur, thì có phải nó nhòe không ạ? Nhòe nữa đâu ạ? Nhìn thấy chưa? Và sau khi nhòe xong thì tôi chỉ cần đặt cái này vào giữa đây và cho xuống dưới thôi. Thấy chưa? Đấy, tự nhiên được luôn. Đúng chưa? Và cái này muốn phát quang thì có phải là chuột phải chọn là blending option không? Thuộc tính của chúng ta là gì? Ok, chúng ta sẽ chọn vào transparency, shape layer và chúng ta chọn vào thuộc tính là gì? Color, đúng không? Nhìn chưa? Và sau khi chọn color xong thì các bạn hãy giảm cái độ phin này xuống cho tôi vừa thôi. Đó. Thế là tôi đã có được cái logo. Tiếp theo tôi chuột phải thẳng vào logo như này thì cái logo chưa rõ lắm, tôi ấn vào Ctrl G lần thứ hai và tôi được quyền dùng hòa trộn là soft line để cho màu đẹp hơn. Nhìn thấy màu đẹp hơn chưa? Trước sau này. Đấy. Được chưa? Rồi tiếp theo này. Cái bầu trời này tôi đang gặp vấn đề như sau. Cái bầu trời này tôi nghĩ là trên nó phải sáng hơn. Ok, vậy thì làm cách nào nó sáng hơn? Bây giờ thì tôi sẽ dùng phím G. Tôi sẽ quay trở lại bằng phím gì? Chọn màu nhá. Nhìn này, gradient của chúng ta đây ạ. Tôi tích vào đây, tôi lấy được cái màu dưới và màu trên này tôi sẽ lấy một cái màu sáng hơn. Màu sáng hơn này tôi sẽ lấy màu như này. Thấy chưa? Và sau khi đó tôi kéo ngược lại như này đấy ạ. Nhá. Đây. Đấy, các bạn sẽ tùy theo tính chất của các bạn mà các bạn làm. Hoặc ví dụ như các bạn thấy là trầm như vừa rồi được rồi thì bạn chỉ việc chỉnh từ phía này lên thôi, thì bạn có thể chỉnh cho tôi. Ví dụ phía G bạn kéo từ đấy đến đây. Nhìn chưa? Chọn từ đấy đến đây. Đấy. Còn mà trong một số cái ảnh này của chúng ta này các bạn nhìn này, tại vì do là cái ảnh này các bạn có thấy là nó có những cái lớp này không? Mặt nạ chúng ta chưa hết thì chúng ta quay trở lại B, chúng ta chọn tô tiếp, tô những chỗ này tô phải tô khéo để làm sao cho nó mất hết tất cả những cái vị trí này của những cái chấm chấm hơi bẩn bẩn lên đi. Nhìn chưa? Đấy, tô cũng phải kỹ hơn. Ok. Và có nhiều người thì khi người ta làm thì người ta có thể là xóa luôn cả cái vị trí một số cái cánh hoa, mờ cánh hoa này đi, cánh này mờ đi một tí nữa, chẳng hạn như thế. Ok, xong. Rồi, bây giờ thì đến ông này của chúng ta này phải làm qua một cái thao tác giống như hôm trước tôi vừa dạy cho bạn chiêu thức là gì? Ctrl G là một lớp. Hòa trộn là gì? Hòa trộn đầu tiên là làm sáng ảnh, đúng chưa? Ctrl G lần thứ hai chúng ta sẽ hòa trộn làm tối ảnh. Được chưa? Và cả hai cái màu này rất là thắm thì tôi sẽ chọn xuống 50 như này và tôi chọn vào cái này là 50 thì cái màu nó cũng đẹp hơn rồi.
Nhìn chưa? Trước sau. Tôi ép cả ba này bằng Ctrl E. Sau khi đã làm xong, tiếp theo một lần nữa thì tôi lại ấn vào Ctrl G tiếp theo một lần nữa để làm gì? Tôi sẽ lấy cái phần sáng này, tôi hòa trộn làm sáng ảnh này. Được chưa? Sau khi hòa trộn làm sáng ảnh xong thì bây giờ chúng ta làm bằng cách nào? Chúng ta sẽ chuột phải chọn là Blending Option, có nghĩa là đoạn này phải vận dụng tất cả những cái tính năng hồi xưa các bạn đã học. Thì có phải là cái này là loại trừ đậm không? Chỉ để lại sáng không? Nhìn chưa? Và lúc này sau khi đến đây tôi tách này ra bằng phím An, tôi kéo này. Tôi lấy phần sáng trên cái thân này thôi nhá. Ok này. Nhìn này trước sau này. Có nhìn thấy cái này có chưa? Thì sau khi đến đây thì tất nhiên phải dùng mặt nạ chứ. Và mặt nạ lúc này thì chúng ta không dùng mặt nạ trắng mà lại dùng mặt nạ màu đen. Nhớ nhá, mặt nạ màu đen nhá. Ctrl Y này. Mặt nạ màu đen thì phải dùng cái bút màu trắng để làm gì? Vẽ nó ra. Đấy, vẽ ra này, các bạn nhìn này, tô đây, tôi tô cho các bạn xem, tô đâu cái này xuất hiện đấy, nhìn thấy chưa? Đấy, tôi chỉ tô phần này thôi, chứ tôi không tô hết đâu nhá, tôi cái phần này trên tôi lấy rồi, ok, tô này phát là sáng ngay này, nhìn thấy nhá, sáng ngay, nhưng tôi không tô vậy, tôi chỉ tô những phần này thôi là xong. Cái phần này của tôi đã xong rồi. Và sau khi làm xong thì bạn nên ép nó thành một bằng Ctrl E cho tôi. Lúc này cái ảnh của tôi đã bắt đầu tốt hơn. Bước cấp độ số 2 là gì? Các bạn sẽ đổ bóng xuống dưới, chẳng hạn là tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ kéo từ trên xuống dưới nhé. Ctrl G này. Thì có phải có hai cái này không? Thì cái này thứ hai thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo từ trên xuống dưới như này. Ví dụ theo thông lệ bình thường thì các bạn có thể làm như này, đúng không? Sau khi đã chọn xong thì tôi cho xuống dưới một nấc thì có phải là cái bóng của chúng ta được như này không? Nhìn chưa? Và sau khi đã làm xong tôi ấn vào Ctrl T. Sau khi ấn vào Ctrl T thì các bạn để ý tiếp theo một lần nữa là chúng ta sẽ bẻ cong cái đối tượng này ngược lại. Ví dụ bẻ cong như này có được không ạ? Đây, nắn điểm hay như này có được không ạ? Thì đây chúng ta sẽ ấn vào Warp. Và trong phần Warp của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi có một cái lệnh bẻ cong. Đây là lệnh bẻ cong ạ. Thì cái này các bạn sẽ võng xuống dưới này, kéo cái này xuống dưới là nó tự võng. Ví dụ như này. Và tất nhiên ấn OK thì các bạn sẽ kéo ở đây cho tôi. Và bắt đầu tôi sẽ làm thao tác như này nhá. Như này. Được chưa? Rồi theo thông lệ bình thường thì đây là cái bóng của đối tượng. Nên chắc chắn là sẽ chơi cái trò giống như cái chữ ốp trên mặt biển. Nên là chúng ta phải làm một thao tác nào? Tắt bỏ cái này đi. Xếp nó lại. Và xếp nó lại thì nó sẽ trở thành cái gì ạ? Đây là bài hôm trước đấy. Tôi sẽ chọn vào đây nào có một cái lệnh như sau cho các bạn, đó là gì? Mặt nước mới. Ok. Và sau khi đã có mặt nước mới xong thì bắt đầu tôi lại bật cái này lên. Thì bây giờ mới là ốp hình nhé. Chúng ta sẽ chọn vào filter, chúng ta chọn vào listo và chúng ta chọn vào đây. Và lúc này thì độ nhéo hình ngang dọc nó là 10. Bạn ấn OK cho tôi. Lúc này chúng ta chọn vào một cái gọi là desktop. Chúng ta sẽ chọn vào một cái gọi là đây, mặt nước mới, ấn OK. Nhìn chưa? Và sau khi đã có cái phần ốp hình một cách sơ bộ rồi thì bây giờ chúng ta sẽ chuột phải chọn là Blending Option. Và lúc này thực tính là chúng ta sẽ loại trừ từ cái màu đậm dưới áp lên trên theo mặt nước. Nhìn thấy chưa? Nhìn này chưa? Ok, làm này thì chúng ta mới biết là tại sao chúng ta phải kết hợp chứ không thể nào một phát ăn ngay được đấy chưa? Chúng ta sẽ kéo như này cho tôi và kéo như này cho tôi. Có nghĩa là cái đây là cái mặt nước của chúng ta sẽ kéo như này. Và sau khi đã làm xong thì tôi đã có được cái biểu tượng là nó đi theo cái vệt màu, tôi ấn OK. Bây giờ chỗ này cần phải mất thì buộc là phải có mặt nạ rồi. Và mất rồi thì chúng ta phải chọn vào gradient đen trắng. Đoạn này là đoạn buộc là phải đọc thông tin của người khác và kéo từ trên xuống dưới như này này. Nhìn chưa? Các bạn có thấy không? Chúng ta đổ bóng nhưng mà chúng ta đổ bóng nó kỹ hơn. Đấy. Nhìn chưa? Thế là chúng ta đã có mặt nước, chúng ta đã có thuộc tính và chúng ta bây giờ phải làm nào để cho nước nó chạy xung quanh thì các bạn để ý cho tôi nhé. Nhìn này. Đối với cái bút của chúng ta thì chúng ta chỉ cần làm mỗi cái thao tác thôi, đó là gì? Chúng ta chọn vào bút B cho tôi. Và cái bút B lúc này thì có bút nước, các bạn kéo xuống đây. Tôi đã gửi cho các bạn bút nước này rồi. Các bạn chỉ việc vào trong và lấy cho tôi một cái bút nước là xong. Đây ạ. 24, nhìn bút 24 chưa? Với cái bút 24 này các bạn hãy để tất cả các thuộc tính cho tôi, chỉ cần lập ra một layer mới và bút nó là màu trắng tinh bởi vì nó là nước nên là chúng ta sẽ chọn như
Thu nhỏ xuống đầu bút tí và chúng ta sẽ đặt làm sao nó chạy xung quanh này, tôi cho to tẹo, nhìn thấy chưa? Và lúc này thì việc còn lại của các bạn chỉ việc tích thôi, tích một phát, nhìn thấy nước chưa? Đấy ạ. Đấy ạ, nước của chúng ta đấy ạ. Cái bút nước của chúng ta có sẵn rồi, chúng ta chỉ việc tích vào thôi. Nhưng lúc này sau khi tích xong thì cái trà sữa này của các bạn lại thò ra ngoài. Các bạn muốn làm vào trong thì buộc là các bạn sẽ phải tạo ra mặt nạ. Và đã mặt nạ thì có phải là tôi xóa đoạn này thì có phải là cái này tự nhiên nó thò trong không? Đó, dùng bút bê thôi. Và bút bê lúc này thì phải dùng một cái đầu bút thường. Bắt buộc là phải là bút thường nhá, các bạn nhớ nhá. Đoạn này không thể dùng bút lung tung được. Ok, tôi tích vào đây và tôi thu nhỏ đầu bút xuống. Và đầu bút này thì có bị cứng quá không thì nó sẽ giảm về không để nó đầu bút mềm hơn. Và bắt đầu tôi tô này, các bạn nhìn này. Các bạn có nhìn thấy nếu đầu bút này là màu trắng thì là hiện hình, thì tôi sẽ tô màu đen vào để tôi tô mất mấy chỗ này này. Thì có phải là tự nhiên cái trà sữa này lên phía trên không? Tôi tô cho các bạn xem này, nhìn thấy chưa? Ok, tôi tô như này. Đấy, đoạn này làm gì còn, đúng không? Làm gì còn đoạn này, làm gì còn đoạn này, làm gì còn đoạn này. Nhìn chưa? Ok. Các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này cái của tôi vào trong chưa? Đấy, quảng cáo cho tất cả trà sữa Lipton rồi Aquavina là đều làm theo cách này hết. Hiểu cái này chưa? Nước của chúng ta có sẵn rồi, chúng ta chỉ việc cho vào là xong. Kết thúc của chúng ta là có một cái chữ ở phần phía dưới đã là ok, đúng không? Ok, và lúc này sau khi đã làm xong như thế này, chuột phải chọn đây, chuột phải chọn đây và chúng ta chọn cả hai nhá. Nhìn này, chuột phải chọn cái phát sáng, chuột phải chọn vào cái logo. Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl T, chúng ta giữ phím Alt, chúng ta thu nhỏ lại và chúng ta lên đây. Bởi vì sau khi làm xong này thì các bạn có đồng ý với tôi là lúc này chúng ta chỉ cần chọn một cái T. Chúng ta tích thẳng vào vấn đề biệt chữ. Và sau khi chọn chữ xong thì các bạn ấn vào Ctrl T và kéo nào. Cho nên trên tất cả như này, đúng không? Nhìn chưa? Và chữ của chúng ta thì ví dụ như là chữ thì chúng ta sẽ chọn một cái phông chữ nhé. Tôi tích thẳng vào đây này, nhìn này, chọn phông chữ này, tích này. Và đi chuột xuống xem là có cái phông là nó tròn tròn ấy. Ví dụ có phông tròn và phông vuông như nào đó thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái phông nó tròn trịa vào cho tôi nha, thì nó cũng rất là dễ ra. Còn nếu mà bảo là để mà chuẩn về phông thì thực ra là chúng ta sẽ dùng theo thương hiệu thì là tốt nhất nhá. Tôi nói cho các bạn biết luôn. Trong phần này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi phóng to ra, tôi kéo đây. Ở trong phần này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái phần như sau, đó là tôi chọn một cái màu gradient, ok, màu vàng. Màu vàng các bạn có thấy nổi không? Thì các bạn nhìn này, trong cái chữ của chúng ta muốn dùng cái hiệu ứng blending option hay là cái gì đó thì các bạn nhìn này, dùng gradient này, tôi dạy cho các bạn chiêu thức này. Bạn hãy chuột phải vào chính cái chữ cho tôi, nhìn chưa? Chọn blending option này. Thì trong cái blending option này nó có tính năng là tạo khối cho đối tượng. Các bạn chỉ cần thích vào thôi. Được chưa? Thì ở đây nó có những cái thuộc tính như sau, là các bạn nhìn thấy cái biven này không ạ? Chính là tạo khối, có luôn. Bạn tích thẳng vào đây cho tôi. Nhớ là không phải tích vào đầu nhé, mà tích thẳng vào cái chữ này. Nhìn chưa? Và lúc này thì khi tích vào đây thì nó có các thông số của nó. Đây là độ cứng, đây là size có thể nổi lên, nhìn thấy chưa? Thế các bạn nhìn thấy nổi chưa? Ok, sau khi đã chọn xong được cái nổi khối rồi, các bạn nhìn thấy nổi khối chưa? Các bạn được quyền chọn là cái gradient, đây là cái khối nhân size này, độ cao thấp này, nhìn thấy khối chưa? Đây là độ cứng và mềm này, nhìn thấy cứng mềm chưa? Thì trong trường này tôi muốn để cái này nó sẽ là vừa phải thôi, tôi sẽ để như này cho nó mềm lên. Ok, chọn ở đây. Cái này tôi sẽ đẩy lên tí nữa cho nó mềm hơn. Được chưa? Có khối. Phóng to cho các bạn xem, Ctrl cộng. Này, cách ra nhìn thấy chưa? Tiếp theo này, sau khi đã có cứng và mềm như này, tất cả tiêu chí thì ở đây nó có một cái lệnh cho các bạn, đó là stroke. Nhìn thấy stroke chưa? Cái stroke này chính là tạo viền cho đối tượng lên. Thì bạn muốn sắc nét thì bạn tích vào đây cho tôi, tích thẳng vào cái chữ nhá, nhìn đây nhá, tích vào đây, tích thẳng vào đây, nhìn thấy có viền chưa? Thế là tự nhiên có viền trắng thì bao giờ cũng rất là nổi rồi, nên là các bạn sẽ nhìn thấy là ngay tức có hiệu quả ngay. Được chưa? Tiếp theo này,
Sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn sẽ có một cái thuộc tính là drop shadow, chính là gì? Bóng của đối tượng. Có nghĩa lại tích thẳng vào đây, chứ không được quyền tích vào đây, tích thẳng vào đây. Nhìn chưa? Đây, độ to nhỏ của cái viền này. Lúc này tôi chỉ để viền tầm này thôi. Được chưa? Đó. Rồi, tiếp theo này, cái drop shadow chính là bóng của đối tượng, tôi tích vào đây một cái thì có bóng. Thì ở đây nó có thuộc tính là độ đậm của bóng, độ nhạt của bóng. Được chưa? Tiếp theo, độ xa gần của bóng. Nhìn thấy xa gần chưa? Thì các bạn để vào giữa thì nó chính là bóng giữa của đối tượng của chúng ta rồi. Được chưa? Tiếp theo, độ nhòe của bóng đây ạ. Độ nhòe của bóng chính là cái này đấy ạ. Kéo ở đây là nhòe, còn kéo ở đây là cứng. Người ta có thể tạo ra bóng cứng nhảy được. Nhìn thấy không ạ? Nhá, ok, và chúng ta sẽ dịch chuyển sang trái sang phải. Ok, tiếp theo kéo ở đây. Và tôi sẽ để cho nó nhòe một tí. Đó. Và tiếp theo là các bạn sẽ nhìn thấy cái số 30 này không ạ? Chính là độ xoay của bóng đấy. Bạn có thể lăn chuột đi thì nó sẽ xoay theo cái hướng mà bạn mong muốn. Và bạn giảm cường độ đi như này. Bạn nhìn thấy cái bóng của tôi chưa? Đó. Và sau khi đã làm xong cái này thì chúng ta có một thuộc tính của một cái chữ, và chữ này nó sẽ làm như này. Được không ạ? Ấn ok được không ạ? Xong rồi. Làm luôn. Nhìn thấy chưa? Thế là chữ chúng ta đã có. Bây giờ chữ chúng ta muốn cong lên hay xuống thì có phải ấn vào Ctrl T không? Hoặc là chữ chúng ta ấn vào T thì có phải là nó có biểu tượng là chữ T này cong không? Bạn chỉ cần tích vào đây cho tôi phát là tự khắc nó sẽ làm sao? Nó cong luôn cho các bạn. Nhìn này, sổ xuống cong. Và lúc này tôi sẽ cho nó cong vừa thôi. Các bạn nhìn đây vẫn có hiệu ứng mà vẫn cong chưa? Đúng chưa? Ấn ok. Sau khi chọn xong thì các bạn sẽ làm sao? Bạn sẽ kéo xuống đây và tôi ấn vào Ctrl T để làm gì? Đoạn này nó có thừa chữ này. Nhìn thấy chỗ này thừa chữ chưa? Đấy, tôi ấn vào Ctrl T để tôi thu nhỏ lại như này, tôi đặt vào đây. Được chưa? Tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó sẽ có một cái thuộc tính nữa là chúng ta đánh thêm một cái chữ nữa. Thường thường nó sẽ có hai chữ. Ví dụ như là 69k gì đấy, tôi sẽ tích vào đây. T tôi sẽ kéo vào đây. 69k. Lúc này tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo vào đây một tí, tôi sẽ cần nằm đây. Và cái text này thì một là để như này nhé, thì bạn sẽ để như vậy, không thì bạn sẽ phải bắt buộc phải chọn màu trắng. Nhìn thấy màu trắng chưa? Được chưa? Rồi. Tiếp theo này, các bạn sẽ nhìn cho tôi là tiếp theo là ở đây các bạn có đồng ý với tôi là bút chúng ta đã học rồi không ạ? Bạn nhìn thấy cái nét đứt không? Ở đây tôi sẽ cho bạn xem, tôi lập ra một layer mới và tôi dùng cái bút B. Bút B lúc này thì tôi sẽ chọn một cái bút đầu nó sẽ làm sao? Bút vuông. Tôi kéo xuống bút vuông có được không ạ? Bút vuông xem có cái chỗ nào bút rồi, các bạn nhìn bút vuông chưa? Tôi tích vào đây một cái, tôi kéo này, các bạn nhìn này, tôi kéo đây thì có phải các bạn có thấy liền mạch không? Nhìn liền mạch chưa? Vậy thì bây giờ nếu mà tôi không muốn liền mạch thì sao ạ? Tôi ấn F5, còn nhớ cái F5 chưa? Còn nhớ cái bút tip xếp này không ạ? Có thể kéo này ra được không em? Cái này có thể cầm như này được không ạ? Các bạn biết là trong quảng cáo trà sữa hay có kiểu chỉ ra một mũi tên đúng không ạ? Ok, vậy thì mình làm một kiểu gì đây? Kéo ra được như này chưa? Và bạn được quyền kéo bẹt cái nét bút này xuống được không ạ? Đúng chưa? Ok, kéo này. Ôi nhưng mà thầy ấy làm sao mà để cho nó tự nhiên nó phải chạy theo chứ, tự nhiên xoay như này chết, đúng không ạ? Ok, thì các bạn nhìn này, để cho đối tượng đầu bút của chúng ta xoay theo hướng mà vẽ của các bạn thì phải chọn một thuộc tính trong phần Shape Dynamic. Và ở đây nó có thuộc tính như sau, sổ xuống, chọn vào. Nhìn này chưa? Đây là thuộc tính vẽ xoay theo đầu bút. Được chưa? Tích vào đây cái. Nhìn nhá. Và lúc này các bạn nhìn đây cho tôi kéo ở đây. Đấy, một thằng. Tiếp theo cầm đây, kéo vẽ vào đây. Hai thằng. Và cuối cùng chúng ta sẽ vẽ thêm cái giá trị là pen. Tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Được chưa? Ctrl Enter. Đổi màu chứ, bằng án delete. Được chưa? Và tiếp theo chúng ta chọn là pen, chúng ta tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Đổi màu đúng không? Ctrl Enter và đổi màu được như này không ạ? Đây các bạn có nhìn thấy cái này nét của tôi chưa? Đấy, đặt một cái giá trị của chữ của chúng ta và có thể đặt như này. Và đây là một trong những cách mà người ta có thể xây dựng thành một những cái theo kiểu ảnh trên mạng. Các bạn có thể làm cho menu trà sữa hay cái gì đó thì làm theo cách này. Có nhìn thấy không ạ? Nhìn này chưa? Ok, bây giờ thì các bạn sẽ ngồi, các bạn sẽ cắt cho tôi về cái thuộc tính là cái bút tôi đã đưa cho các bạn rồi.
Các bạn thử làm cho tôi mấy cái việc như sau. Một, nhớ lại cái việc đổ bóng của cái này, nhìn chưa. Phần thứ hai, các bạn sẽ chọn cho tôi mấy cái thuộc tính như sau. Bút B chúng ta đã học rồi, nhìn thấy chưa, loát vào và để thuộc tính là gì, tip bút. Phần thứ hai, import lấy bút từ ngoài vào. Thứ ba là chúng ta sẽ làm gì ạ? Bút chúng ta có rồi, chúng ta làm cho tôi một cái bầu trời và cái mây như này, nhìn thấy chưa. Tôi sẽ gửi cho các bạn cái mặt nước này, sau đó các bạn sẽ làm cho tôi ra cái này và ghép luôn cái miếng này vào nhá. Ok, bắt đầu chúng ta thực hành thôi. Là các bạn nhìn này, bây giờ thì chúng ta sẽ làm đến chủ đề nước hoa và tôi sẽ áp dụng cho các bạn một số cái khía cạnh như sau. Thứ nhất là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình ảnh nhá. Đây ạ, hình ảnh này có thể là nước hoa đơn, nước hoa đôi. Thì ví dụ như là nếu mà bạn muốn tạo ra cái mùi thơm quyến rũ thì các bạn có thể chọn phương pháp như này. Nhìn chưa? Đây là hình ảnh, được không ạ? Thì để muốn làm được cái điều này thì tôi sẽ đưa cái thẳng trực tiếp này vào trong cái phần Photoshop này. Sau khi đã có Photoshop xong thì tôi sẽ bật tắt cái này đi, tôi sẽ bỏ cái này đi nhá. Các bạn nhìn nhá, tắt đi. Chúng ta sẽ tắt toàn bộ tất cả này đi, tắt cái này đi. Đây, tôi sẽ tắt những cái gì không cần thiết thì tôi tắt hết đi, cho làm cho nó nhẹ, được chưa? Tắt này đi. Đấy, rồi. Tắt đi. Rồi bây giờ thì còn mỗi cái này thôi. Thứ nhất là để muốn tạo ra một cái bản thiết kế thì tôi sẽ dùng cái phương pháp là tôi dùng C và tôi kéo từ trên xuống dưới như này. Thấy chưa? Nhưng trước khi C mà bạn muốn mà mở khóa ra thì kéo thì nó mới không bị theo kiểu bị nền xanh đấy, bởi vì nó bị background xanh này. Nhìn không ạ? Chỉ mở khóa trước. Sau đó dùng C này, để ý này. Tôi sẽ kéo này rộng ra. Và sau khi kéo rộng ra thì bây giờ tôi mới chọn ở thuộc tính là Ctrl O. Sau khi chọn vào Ctrl O xong thì tôi sẽ chọn đến cái vừa rồi như các bạn là tôi đã lấy cái mặt nước ở đâu thì hôm nay tôi cũng nói mặt nước ở đấy cho các bạn luôn. Tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào nước. Và sau khi tôi chọn nước xong thì tôi nằm chuột xuống thì tôi kéo vào đây, tôi có được cái nước của tôi. Được chưa? Cách thông dụng bình thường là các bạn cứ ấn vào Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang cái file này thì chúng ta ấn vào Ctrl V thôi. Chúng ta đặt vào đây. Nhìn chưa? Và theo thông lệ bình thường thì các bạn nhớ nhá, tôi cho xuống dưới tất cả này hoặc cho lên trên tất cả này, nhìn chưa? Thì cái hình này nhá, bạn nhìn này, để muốn cho hình này mà nó nhuốm màu như thằng phía dưới thì tôi buộc nòng tôi phải lập ra một layer mới và tôi chọn vào Y ngắn, tôi chỉ đúng cái màu này. Có nhìn thấy cái màu này chưa? Đổ màu lên phía trên nó luôn. Và tất nhiên phải dùng hòa trộn là gì? Color. Có nhìn thấy color chỗ này chưa? Sau khi tôi chọn color xong mà nhưng cái màu này lại chưa đủ độ, có nghĩa là nó sẽ làm sao ạ? Nó giống như cái màu đậm phía trên thì bạn nhân bản cái lớp này lên làm hai cho tôi bằng Ctrl G. Và chọn thuộc tính thứ hai là multi thì có phải nó đậm màu nhỉ không? Thì bắt đầu giảm đậm đi. Có hiểu bản chất chưa? Bây giờ thích màu gì mà tôi chẳng lấy được. Đúng không? Hiểu chưa? Có nghĩa là đầu tiên là mình sẽ dùng là thay đổi màu, sau đó mình muốn đậm nhạt, ok thì nó chúng multi mà chúng ta học rồi, đúng không? Đúng chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì chơi trò này ép hết lại với nhau, được không ạ? Nào, Ctrl E. Được chưa? Thế là được rồi. Bây giờ việc còn lại của chúng ta là gì? Chúng ta có một thằng người. Bây giờ cái hình này chúng ta tắt đi thì nó phải bị nhảy không? Thì bây giờ tôi sẽ bật thằng người này lên. Và với thằng người này tôi sẽ dùng một chiêu thức như sau là dùng công cụ M và tôi quét vào vị trí này. Để làm gì ạ? Nhá, bạn có hai lựa chọn này. Một là tôi sẽ dùng công cụ M tôi quét qua đây. Và tôi ấn vào Ctrl T để làm gì? Tôi kéo thằng người nó dài xuống. Giữ shift kéo dài như này. Biết giữ shift để làm gì không? Để tí nữa tôi dùng cái chuyển E vào nền nó dễ. Hiểu không? Đấy, được chưa? Đấy, đôi lúc là cũng phải làm những cái trường hợp nó rất buồn cười như này này. Nhìn chưa? Rồi bắt đầu nhá. Cách làm cho ảnh chuyển em vào nền thì bước 1 phải chọn vào hình. Đúng không? Bước 2 là phải chọn vào cái gì? Mặt nạ. Nhìn thấy mặt nạ chưa? Bước 3 là phải chọn vào gradient đen trắng. Thì cái đen trắng này phải nhớ cho tôi, kiểm tra cho tôi tất cả thông số trên không hòa trộn. Opacity 100%, ngon lành cành đào hết mọi thứ. Thì dùng kéo gradient kéo từ trên xuống dưới như này. Từ dưới lên trên như này. Có nhìn thấy cái này chưa? Ví dụ bạn kéo như này thì sao? Thì có phải đến đây mới bị nộ không?
Hiểu cái này chưa? Nộ như này nó không được, ok tôi kéo như này được không ạ? Được chưa? Rồi, vậy thì sau khi đã làm xong, tôi được quyền tôi lập ra một layer mới trên cùng của cái này. Nhìn nhá. Tôi đổ một cái màu phủ lên trên nó bằng phím Y ngắn chỉ vào đây, đổ màu như này được không ạ? Đúng không? Để làm gì? Để chọn vào cái short line và overlay, nhìn thấy chưa? Short line đây của các bạn chọn multi như này đây, tôi chọn vào short line như này. Và bắt đầu tôi giảm độ này, nhìn đây, cái này trầm rồi đúng không? Tôi bắt đầu tôi xuống độ. Hiểu cái này chưa? Thế là có cái này chưa đã? Rồi tiếp theo này. Sau khi đã làm xong, bạn được quyền làm sao? Bạn đã có được cái hình rồi, bạn đã có được cái này rồi. Việc còn lại bây giờ chúng ta làm thế nào? Nào người đến người đây ạ, chuột phải chọn người. Các bạn biết thằng người này rồi. Chúng ta ấn vào Ctrl G là một lớp thì có phải có hai lớp người không? Và hai lớp người này làm thế nào để lấy được phần bóng tối của nó thì có phải chọn là multi không ạ? Multi thấy đậm không? Hay là làm như này thì có phải lấy sáng không ạ? Đúng chưa? Tại sao phải lấy sáng? Bởi vì lý do là tôi sẽ chuột phải blending option, có nghĩa là muốn làm được những sản phẩm chuyên nghiệp thì phải nhớ lại những cái bài mà chúng ta đã được đi qua. Tôi sẽ chọn thuộc tính là lọc phần màu đậm đi, tôi chỉ lấy phần màu sáng thôi. Có nhìn thấy phần này chưa? Đấy, muốn làm chuyên nghiệp mà chúng ta không làm cái này thì làm sao mà ra được. Giữ phím Alt rồi tách ra hộ tôi cái. Để tôi lấy cái gương mặt nó người ta nhìn này trước sau này. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong, bây giờ tiếp theo chúng ta sẽ có cái gì ạ? Cái phần tay này tôi sẽ ép luôn cả hai thằng này được không ạ? Sau khi làm xong tôi ép luôn cả hai bằng Ctrl E. Nhìn Ctrl E chưa? Được chưa? Rồi tiếp theo này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái phần này tôi có thể tạo ra một cái mặt nạ. Rồi dùng cái bút B là màu B là màu gì ạ? Màu trắng được không ạ? Hay màu đen được không ạ? Nào, màu đen nhá. Nào, tôi sẽ làm chuột lên phía trên cùng luôn. Tôi tìm đến cái nơi mà cái đầu bút của nó là đầu bút thường. Ok, được chưa? Nào, cho đầu bút to ra bằng phím Alt. Phím Alt đẩy sang phải, đẩy sang trái, đẩy sang phải, đẩy sang trái. Thì đây là mặt nạ màu trắng đúng không? Đúng chưa? Dùng cái bút màu đen nó có phải tô thì mất chỗ này không? Nhưng này, nhìn này, tô phải tô kỹ khéo vào, không là nó sẽ làm sao? Nó bị nòi cái chỗ ra đấy, nhìn chưa? Chỗ này chưa? Xong chưa? Rồi tiếp theo này, lập sau khi đã làm xong chỗ này nó hơi cua tròn rồi thì bắt đầu tôi mới lập ra một layer mới trên cùng như này. Tôi chọn đúng cái bút Y ngắn, tôi chỉ vào đây lấy cái màu đậm nhất của cái màu này, nhìn thấy màu này chưa? Nếu tôi dùng bút B mà tôi tô như này, các bạn có thấy rằng là nó sẽ làm sao ạ? Nó sẽ nhìn thấy mờ hết nền không, như này không? Như này không? Nhưng khi mà tôi tô đấy thì tôi sẽ cho là cái đầu bút nó lớn lên. Như này được chưa? Và tôi chọn multi luôn, multi làm đậm màu không? Thì tôi tô vào đây này, nhìn chưa? Có nhìn thấy chỗ này không ạ? Và tô như này là 100% thì ok, tôi sẽ thu nhỏ xuống. Tôi tô như này này để cho nó trầm. Có hiểu cái đoạn này của tôi chưa? Có hiểu đoạn này không? Nhìn này. Để tôi tập trung cái này sáng, chỗ này có chỗ này đúng không? Rồi, bây giờ bạn muốn chỗ này sáng không? Bạn muốn gẩy sáng chỗ này không? Hay là chỗ này tí nữa chúng ta sẽ để một cái chai nước hoa vào đây. Thì lúc này các bạn sẽ đi tìm cho tôi một chai nước hoa. Tôi đã xử lý nền xong rồi. Nhìn thấy nền tôi chưa? Chỉ vào nền chưa? Nó gồm có một cái lớp màu đậm, nhìn thấy đúng bằng màu của cái áo của người chưa? Và tôi chọn multi nhá. Thuộc tính thứ hai là cái người. Nhìn thấy người chưa? Tôi dùng mặt nạ. Thứ ba dùng background là thay đổi màu. Bài hôm trước đấy. Tiếp theo, bây giờ chúng ta ấn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đến một cái thư mục tên gọi là đây. Chúng ta sẽ đi tìm đến một cái chai nước hoa của chúng ta. Nước hoa của chúng ta nó nằm ở đâu? Đây tôi chọn vào 19, 18 nước hoa. Và chai nước hoa này là màu vàng nhé. Các bạn nhìn thấy màu vàng chưa? Thì với cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi open vào đây. Đây chai nước hoa đây. Lúc này các bạn hãy chọn cho tôi một cái pen. Các bạn tích vào đây cho tôi một tí. Các bạn tích vào đây cho tôi một tí. Và tất nhiên là chúng ta phải biết đồ bằng gì. Có biết đồ bằng pen không? Lại phải luyện rồi. Chắc chắn phải luyện rồi. Ok, tích vào đây, giữ phím Alt, tích vào đây. Tôi có cái file cắt rồi nhưng mà ngồi tôi vẫn cứ cắt nhảy cho các bạn để các bạn nhớ. Nhá, tích vào đây, ok, tích vào đây, bẻ cong theo chiều của đường cong, tích vào đây, bẻ cong theo chiều đường cong và chúng ta cứ luyện dần những cái này, nhìn chưa?
Ok, tiếp vào đây, tích vào đây và bẻ cong theo chiều đường cong. Một phát không ăn ngay đâu ạ. Tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây. Đôi lúc khi làm phải tưởng tượng, bởi vì làm sao không tưởng tượng không biết được đâu, bởi vì do một số chỗ ánh sáng chiếu vào mất sự hình rồi. Lấy đâu ra mà tưởng tượng, là nếu mà chúng ta không biết được cái này thì làm sao ra được, đúng không ạ? Tích xuống đây, tích xuống đây, ok, tích xuống đây, tích vào đây, tích vào đây. Ok, bẻ cong 1/4. Nhớ nhá, 1/4 này, được chưa? Rồi bẻ cong xuống đây là được rồi. Tiếp theo tích vào đây. Tích vào đây. Ok, kéo giữ phím man, cắt cánh tay đòn, tích xuống đây. Được chưa? Ok, kéo xuống đây, kéo xuống đây, kéo lăn chuột xuống đây. Lăn chuột một phát nhai và cuối cùng là bẻ cong xong rồi. Và nhiệm vụ của chúng ta là ấn vào Ctrl Enter. Và Ctrl Enter xong thì các bạn ấn vào Ctrl G cho tôi một cái nữa thì chúng có phải tôi có cái chai không? Cắt thì ai cũng biết cắt rồi, bây giờ việc còn lại là phải đưa sang thôi. Nào, đưa sang đâu ạ? Đây ạ. Và cái chai nó quá to nên là buộc chúng ta phải làm một cái thao tác làm sao ạ? Tôi ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại, chứ chưa nói là sau này khi các bạn đi thiết kế về in ấn này nó còn kinh nữa nhá. Các bạn chỉ cầm vào đây cho tôi. Nhìn này chưa? Ví dụ chai nước hoa đây, nó như này. Bạn có thể đặt ví dụ bạn nào thấy nhưng mà em muốn là đặt cái mặt nước lệch sang trái thì tí chữ em đặt dưới có được không? Ok, cũng được. Bạn làm kiểu gì cũng được mà nha. Ok, và đặt thẳng vào đây cho tôi cái, tôi sẽ đặt từ đây, tôi phóng to nhảy cho nó to ra, nhìn cho nó hoành tráng, được chưa? Enter. Và lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ làm cho cái chai này nó sắc nét lên và nó đẹp hơn, tương phản nó mạnh hơn, thì tôi phải ấn vào Ctrl G tầm lớp là có hai chai, có hai cái chai này. Và cái chai số 1 và chai số 2 tôi chọn vào overlay, có nhìn thấy trước và sau không? Được chưa? Cái phần chai thì lại được nhưng mà phần nắp thì lại bị mất khối, có nhìn thấy phần mất khối không? Thì mình có thể điều khiển làm sao? Chuột phải chọn vào blending option được không ạ? Và thuộc tính gì? Mất màu trắng được không? Hay là mất màu đen tùy các bạn nhá. Nhìn thấy chưa? Bạn cứ nhìn cái nắp chai thôi chưa? Nhìn này cho xem. Ok, trước sau này, trước này, sau này. Có nhìn thấy phần đây chưa? Sau khi chọn xong tôi ép cả hai thành một vào bằng Ctrl E. Thế là đã có cái chai rồi. Bây giờ tiếp tục nhá. Phần thứ hai này. Cái chai này có nhìn xuyên không? Chai nước hoa có nhìn xuyên không? Xuyên là cái chắc còn gì nữa. Rượu vang, Navi hay là một số đối tượng là phải nhìn xuyên. Và nhìn xuyên thì bằng cách nào thì đây, các bạn nhìn vào đây cho tôi sẽ hướng dẫn các bạn này. Để muốn quay lại vùng chọn cho đối tượng theo sắc độ của tấm ảnh thì người ta làm một cái thuộc tính như sau. Đây là một phương pháp cắt hình xuyên qua. Các bạn sẽ chọn cho tôi thuộc tính đầu tiên là kênh màu. Bước 1 mở kênh màu lên. Nhìn thấy kênh màu chưa? Và để muốn nhìn được cái sắc độ tốt nhất nên là tôi sẽ trở về dạng đen trắng. Còn nhớ không? Có nhiều bạn thì cứ hỏi bà thế tại sao cứ ra màu ấy em không phân biệt được. Ok. Đây, interface đây, tôi sẽ chọn vào bỏ cái thuộc tính này sâu đi, là đen trắng chưa? Ấn ok nhá. Nhìn này, red chính là màu đối tượng. Nên các bạn có nhìn thấy sắc độ kém chưa? Tiếp theo, green, các bạn nhìn thấy chưa? Và tiếp theo blue. Nhìn blue chưa? Vậy thì cái blue chính là giá trị gì? Nó chính là sáng tối đấy ạ. Nha. Chính là sáng tối của cái sắc độ tấm ảnh này. Thì các bạn nhớ cho tôi là để muốn quay trở lại vùng tròn theo sắc độ, các bạn phải trở về kênh màu. Và trở về kênh màu thì chỉ việc giữ phím Ctrl và tích thẳng vào cái ảnh thu nhỏ trên kênh màu đó với sắc độ tốt nhất. Đấy nha, tôi nói kỹ này, tích vào đây này, nhìn chưa? Thế quay trở lại sắc độ này chưa? Rồi, sau khi quay trở lại sắc độ rồi thì bạn sẽ quay trở lại cái ảnh gốc ban đầu cho tôi, được chưa? Và nhiệm vụ bây giờ chúng ta chỉ cần tích vào mặt nạ thì tất cả những cái vùng chọn được chọn này sẽ giữ lại, còn những cái không chọn sẽ mất đi. Các bạn có nhìn cái chai tôi xuyên qua chưa? Ok. Sau khi chai xuyên qua rồi thì các bạn có nhìn thấy sang bên kia không? Nhìn thấy cả tay, nhìn thấy cả quần áo bên kia không ạ? Thì bây giờ các bạn muốn cái chai của các bạn nhìn thấy phần rõ phần nào thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ chọn đăng mặt nạ, tôi chọn vào bút B. Và cái bút B này bây giờ tôi vẽ màu trắng vào là hiện hình đúng không em? Thì bây giờ phải là màu gì? Mặt nạ màu đen đây, màu trắng thì tô vào đây này, nhìn thấy chưa? Hiện hình chưa? Ok, cạnh thì tôi sẽ phải cho nó hiện lên 100% luôn. Nhìn này, cầm này, thu nhỏ đầu bút này.
Thu nhỏ đầu bút này, nhìn chưa? Ok, nắp phải rõ này, ok. Là cái này phải là rõ này. Được chưa? Rồi, nhìn thấy chưa? Và lúc này bạn muốn tô cái này nó vừa phải thôi thì ok, tăng cái này lên cho tôi tí, tô ở đây. Nếu mà muốn tô cho kỹ nữa thì các bạn có thể như này, nhìn chưa? Nhìn xuyên qua mặt nước không ạ? Đấy nhá, tùy theo tính chất mà chúng ta tô làm sao cho phù hợp, được không ạ? Tô cái này cho tôi nhá. Đó, được rồi, cái chai của chúng ta đã xong, ok, đã xong. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ thoát và dứt lệnh thôi. Thế là chúng ta đã có một cái và chúng ta được quyền làm sao? Nhân bản cái này làm 2 bằng Ctrl J thì có phải có 2 cái chai không? Thì cái chai số 2 ấn vào Ctrl T và giữ Shift kéo từ trên xuống dưới. Có đúng nhỉ không? Và theo nguyên tắc thì tôi cứ để cho nó lùi ra một tí và bắt đầu thực hiện thao tác đổ bóng cho đối tượng nhá. Nhìn này, tôi tạo ra một cái layer mới và tôi ép hai cái này lại thành một. Nhìn này, ép hai cái này chưa? Để nó trở thành đối tượng thường. Ctrl E. Tiếp theo này, lúc này khi ấn vào đây tôi sẽ tích vào một biểu tượng là mặt nạ cho nó và dùng gradient đen trắng. Đây đúng không? Kéo từ trên xuống dưới như này thì có phải là sẽ làm sao? Có phải bóng đổi như này không? Đúng chưa? Đã xong là một thằng. Đã có chai rồi, đúng không ạ? Rồi, sau khi đã có chai xong thì bây giờ chúng ta ấn vào Ctrl O. Các bạn còn nhớ cái biểu tượng là chúng ta sẽ phải có cái này chưa? Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của các bạn. Tôi tắt bỏ cái này luôn, không còn giữ nữa. Tôi sẽ chọn sang cái này cũng tắt luôn. Rồi, Ctrl V. Có nhìn này chỗ này chưa? Lúc này sau khi đã đưa sang, các bạn được quyền dùng hòa trộn từ bài hôm trước. Đó là gì? Làm nọc ra thì có phải là tự khắc nó sẽ có cái vị trí trên đây không ạ? Và Ctrl T. Thu nhỏ lại bằng phím Alt. Và tất nhiên giữ Shift cái bẹt lại, bạn có thể đặt vào vị trí sáng ở phía trên. Được chưa? Tiếp theo này, các bạn còn nhớ cái bút của chúng ta rồi đúng không ạ? Bút của chúng ta là cái gì? Là một cái hạt. Và cái hạt này tôi thu nhỏ được không ạ? Như này được không ạ? Và cái hạt này tôi sẽ tăng 100% được không ạ? Bắt đầu tôi sẽ làm cho các bạn thao tác là tôi sẽ chọn là màu trắng tinh và bắt đầu tôi thực hiện thao tác là gì? Làm sao để vẽ nhảy đúng không? Đây ạ. Thì trước khi vẽ thì tôi sẽ cài đặt cho nó được không ạ? Đầu tiên tôi ấn F5. Chúng ta sẽ ấn vào bút tip shape và giãn cách nó ra. Nhìn đầu bút chưa? Giãn chưa? Nhìn này chưa? Cái này là giãn nhá. Rồi bước số 2 là bạn ấn vào Shape Dynamic thì tự khắc nó sẽ có to nhỏ. Nhìn thấy to nhỏ chưa? Tiếp theo bay lên trên bay dưới tùy thuộc cái này đúng không? Tích thẳng vào nó và kéo này thì nó sẽ bay lên trên bay dưới. Nhìn bay lên trên bay dưới chưa? Rồi tiếp theo này transfer chính là độ gì xa gần, tích vào đây một cái nữa thì nó sẽ có xa gần cho các bạn. Có nhìn thấy xa gần chưa? Rồi bây giờ chúng ta thử nghiệm thôi, nhìn nhá, vẽ vào đây, có thể vẩy ra như này không? Nó có thể to ra được như này không ạ? Được chưa? Ok, tiếp theo. Sau khi đã hiểu được toàn bộ tất cả những thông tin về đấy rồi, bắt đầu chúng ta thực hiện thao tác như sau. Đó là gì? Chúng ta có thể vẽ bằng bút chạy theo đường dẫn. Mà để bút chạy theo đường dẫn thì bạn vẽ tay như này được đúng không? Nhưng bút chạy theo đường dẫn thì chắc chắn là sẽ oách hơn đúng không? Thì hãy vẽ pen cho tôi cái pen, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Được chưa? Tích vào đây một điểm. Được chưa? Ok, bay lên tóc nhá. Rồi, xong chưa? Đấy, sau khi đã có đường dẫn xong rồi chúng ta làm cái gì ạ? Nào, bây giờ sau khi có đường dẫn xong thì bây giờ chúng ta làm thế nào? Giữ phím Ctrl để tích vào, điều chỉnh cánh tay đòn làm sao cho nó đẹp nhất. Được chưa? Rồi, nguyên tắc là bút chạy theo hướng dẫn phải có layer mới. Cũng giống như là bút chạy theo mà. Vậy thì bây giờ bút bạn có chưa? Bút B đây. Muốn chạy theo hướng dẫn thì chỉ việc làm sao? Ấn Enter. Nhìn thấy chạy theo hướng dẫn chưa? Enter lần thứ 2. Hiểu cái này chưa? Nhưng khi Enter nhảy, bút đang to nhảy, tôi được quyền thu nhỏ cái đầu bút này. Enter lần thứ 2, B. Thấy nhỏ hơn chưa? Enter lần thứ 3, 4, 5. Nhìn thấy chưa? Hiểu cái mà cho tự nhiên là cứ ấn Enter nó chạy theo đầu bút chưa? Và sau khi chạy theo đầu bút rồi thì ấn vào Ctrl Enter giúp tôi để làm gì? Để biến nó thành vùng chọn, sau đó được cái này, nhìn thấy chạy theo hướng dẫn chưa? Nhìn thấy chưa? Và các bạn nhớ cho tôi là cái bút của chúng ta nhá, nhìn này. Sau khi chạy theo đường dẫn xong, bây giờ bạn muốn trở thành màu vàng
Thì các bạn còn nhớ cái biểu tượng là tôi sẽ lập ra gì? Chuột phải chọn là blending option đúng không? Tiếp theo là các bạn sẽ chọn vào thuộc tính này đúng không? Bỏ thuộc tính đi. Tiếp theo sổ xuống chọn vào color cho nó phát sáng. Sau khi phát sáng xong thì bây giờ làm thế nào để nó không phải là màu trắng đúng không? Thì chúng ta lập ra một layer mới. Chúng ta sẽ đổ một cái màu tên là vàng. Nào đổ vàng nhá. Và cho chui vào bằng Ctrl Alt G. Nhìn thấy cái này nó ra cái này chưa? Và sau khi mà đã có được cái này xong thì các bạn nhớ là tôi đã có được cái hạt rồi, thì bạn có thể được quyền làm sao? Ở đây nhá, ví dụ trong trường hợp này tôi bỏ cái này trước đã, tôi bỏ cái màu vàng đi, cái này chưa đủ độ sáng, tôi ấn vào Ctrl G lần thứ hai, có thấy nhiều hơn chưa? Tôi ấn vào Ctrl G lần thứ ba thì bắt đầu nó mới nhiều hơn, thì nhìn thấy chưa? Sau khi đã nhiều hơn rồi thì bắt đầu tôi mới ép tất cả này bằng Ctrl E, nhìn thấy Ctrl E chưa? Đấy, thì bây giờ bạn biết chuột phải chọn là blending option này, lại chọn thuộc tính này và chọn thuộc tính hòa trộn này, có nhìn thấy này chưa? Thì có thấy nó rõ hơn chưa? Thì bây giờ mới là lập ra một layer mới, đổ một cái màu và cho chui vào bằng Ctrl Alt G, có nhìn thấy chỗ này chưa? Sau khi đã chọn xong thì cái vị trí này nó quá sáng, các bạn nhìn thấy quá sáng không? Chúng ta được quyền làm sao chọn cái này và giảm pin đi, bởi vì cái màu như tôi đã nói bạn là giảm pin thì nó sẽ trầm hơn đúng không ạ? Và cái ánh sáng này các bạn có thể điều chỉnh bằng cách này, kéo lên đây hoặc là kéo xuống đây hay là kéo như nào đó tùy các bạn. Nhìn này chưa? Tiếp theo, sau khi đã có xong cái này xong thì bây giờ các bạn chỉ việc đặt cho tôi một cái chữ đúng không? Chúng ta sẽ có một cái bộ chữ Ctrl O. Cái file này thì thực ra là tôi đã làm rồi, nhưng mà đây cho các bạn xem file này chưa? Các bạn chỉ cần sắp xếp cho tôi một bộ cụm chữ là xong. Có nhìn thấy chữ này chưa? Chúng ta đặt vào đây một thằng. Chữ này đã làm xong rồi mà, chúng ta chỉ cần chuột phải này, pen đấy, người chúng ta phải uốn lượn này. Chúng ta sẽ chuột phải thẳng trực tiếp vào cái chữ. Đâu rồi, chúng ta phóng to. V, chuột phải chọn vào đặc quyền, chuột phải chọn vào tiếp theo, chuột phải chọn vào cái này, chuột phải chọn vào cái này. Có nghĩa là các bạn có thấy là tôi phải tách ra rất là nhiều lớp mà. Sau đó tôi chuột phải chính thằng cuối cùng là thằng này đúng không? Cầm cả cái này Ctrl G này, G lại để làm gì? Để cầm cái này ném một phát sang phần thiết kế mới của chúng ta. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Và tất nhiên sau khi sang đây thì các bạn sẽ phải làm sao? Một là bạn đặt dưới, hai là bạn đặt trên theo cái cách của các bạn, và tôi ấn vào Ctrl T để tôi phóng to lên. Đấy nhá. Các bạn nhìn chưa? Và với cái cách này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta đã cắt được cái đối tượng ở cái phần này chính là xuyên thủng. Nhìn thấy xuyên thủng chưa? Trên cái bài này người ta mất thời gian, người ta sẽ ngồi chỉnh này. Có nhìn cái hình này của tôi chỉnh chưa? Đây ạ, các bạn sẽ nhìn thấy cái layer này của tôi. Nhìn thấy không? Nhìn xuyên này. Nhìn xuyên có tay chưa? Thì cái chai này tùy theo chai nhá. Chai này nó hợp với cái màu này nên tôi mới dùng cái này. Nhìn chưa? Và tôi đã chỉnh cái phần background đằng sau của thiết kế này nó đã làm sao mờ đi rồi. Có nhìn thấy không ạ? Nhưng riêng cái phần này thì tôi đã chỉ cho các bạn về cái cách đó là gì? Làm thế nào để nhìn xuyên cái này chai chưa? Hiểu cái này chưa đã? Nhá, bây giờ thì các bạn sẽ ngồi, các bạn sẽ làm tiếp cho tôi một cái giá trị đó là kiếm một cái chai nhìn xuyên qua, có thể chai Navi hay là chai nước hoa gì đấy. Sau đó các bạn sẽ làm cái này. Nhá, xử lý đầu tiên là gì? Sẽ có mặt nước, sau đó nhìn xuyên qua như thế nào. Đấy nhá, thì đây là cái cách thức mà để chúng ta lựa chọn để làm sao làm những sản phẩm nước hoa. Đấy, tôi sẽ cho các bạn đến cái chai đấy. Tôi sẽ gửi cho các bạn cái chai.